Chúng ta sẽ cùng cầu nguyện ạ. 우주와 그 가운데 있는 만유를 지으시고 인간을 창조하시며 그 역사를 다스려 가시는 거룩하시고 자비로우시며 영원하신 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm ơn lên Đức Chúa Trời là đấng đã tạo nên muôn vật, là đấng đã tạo nên loài người, tạo nên lịch sử loài người và là đấng dẫn dắt lịch sử của loài người. 우리의 죄를 예수님의 피로 영원히 용서해 주시고 우리의 영혼을 살려주시며 구원하여 주신 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm ơn lên Đức Chúa Trời bởi vì nhờ huyết của Đức Chúa Giêsu mà chúng con đã được tha thứ tội lỗi đời đời. 우리가 하나님의 영광으로 위해서 살고 그 은혜 보답하기를 간절히 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện khao khát chúng con có thể sống và báo đáp lại ân huệ của Đức Chúa Trời đã dành cho chúng con. 저희가 복음과 함께 고난을 받고 복음에 합당하게 살아가기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng chúng con có thể sống và nhận khổ nạn vì phúc âm của Chúa và chúng con có thể sống xứng đáng theo phúc âm của Chúa. 복음을 위해서 수고하고 복음 안에서 교제할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể gắng sức với phúc âm của Chúa và chúng con sống ở trong phúc âm của Chúa. 외국에서 복음과 함께 고난을 받으시는 선교사님들과 그 가정 그리고 형제 자매님들을 위해서 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện người truyền giảng ở nước ngoài và gia đình của người truyền giảng cùng các anh chị em ở trong hội thánh. 세계 선교가 은혜 가운데 이루어지고 이 땅 베트남에도 복음이 알려지기를 간절히 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện khao khát cho phúc âm của Chúa có thể được mọi người ở trên thế giới biết đến và ở trên đất Việt Nam này phúc âm của Chúa cũng được rao giảng khắp nơi. 이 시간 저희에게 이 말씀의 은혜를 주시옵소서. Nguyện xin Chúa thời gian này ban lời của Chúa và ân huệ đến cho chúng con. 저의 입술에 말씀을 주셔서 오직 성령의 능력과 나타남으로 말씀만 전해지기를 원합니다. Nguyện xin Chúa giúp đỡ để thông qua môi miệng của chúng con có thể xuất hiện năng lực của Đức Thánh Linh, có thể truyền giảng lời của Chúa đến cho mọi người. 전하는 자의 말을 도와주시고 듣는 분들의 마음속에 교훈과 감동을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa giúp đỡ ban năng lực cho người truyền giảng và giúp đỡ để cho những người lắng nghe có thể mở tấm lòng và nhận sự cảm động cùng bài học đến từ lời của Chúa. 그리고 우리가 이 말씀대로 행할 수 있기를 원합니다. Và chúng con muốn chúng con trở thành người có thể làm theo lời của Chúa. 우리가 하나님의 생각을 알고 이 성경대로 말씀대로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa giúp đỡ để chúng con trở thành người có thể biết đến lời của Chúa, chúng con sống và làm theo lời của Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네. 고린도 전서 Sách Cô-rinh-tô nhất 13장 đoạn 13. 13절입니다. Đoạn 13 câu 13. 고린도전서 13장 Cô-rinh-tô nhất đoạn 13. 13절 Câu 13. 네, 279쪽입니다. Trang 208 cuối sách ạ. 네. 자, 13절. câu 자, 13. 우리 함께 chúng ta cùng đọc ạ. 읽으시겠습니다. Nên 그런즉 bây giờ có ba điều 믿음, này, 소망, đức tin, hy 사랑 vọng, 이 세 tình yêu 가지는 thương. 항상 Điều 있을 quan trọng 것인데 hơn cả là tình 그 yêu 중에 thương. 제일은 사랑이라. 네. 우리는 하나님의 사랑으로 구원을 받았습니다. Chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi bằng tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 하나님은 사랑이시니라라고 말씀하십니다. Đức Chúa Trời có nói chúng ta rằng Đức Chúa Trời chính là tình yêu thương. 요한복음 3장 16절 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사라고 말씀하십니다. Sách Giăng đoạn 3 câu 16 thì Đức Chúa Trời có nói rằng ta yêu thương các con giống như ta yêu thương thế gian này. 우리가 이 땅에 태어난 이유는 무엇입니까? Chúng ta cái lý do mà chúng ta được sinh ra ở trên cái đất này là gì? 나는 무엇을 위해서 살고 있습니까? Chúng ta sống vì điều gì? 하나님이 나를 사랑하시는 그 이유가 무엇입니까? Cái lý do mà Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta là gì?
하나님이 나를 창조하신 그 목적은 무엇일까요? Và cái mục đích mà Đức Chúa Trời sáng tạo ra chúng ta, mục đích đó là gì? 영생을 얻는 것입니다. Đó là để cho chúng ta có thể nhận được sự sống đời đời. 요한복음 3장 Sách Giăng đoạn 3 16절 câu 16. 자 16절 Sách Giăng đoạn 3 câu 16. 자 146쪽입니다. Trang 112 ạ. 자 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 하나님이 Vì Đức 세상을 Chúa Trời 처럼 yêu thương 사랑하사 thế gian đến nỗi 독생자를 đã ban con một 주셨으니 của Ngài, 이는 hầu 저를 sẽ 믿는 không 자마다 ai tin 멸망치 vào thế, không 않고 bị hư mất, mà 영생을 được 얻게 sự sống 하려 đời đời. 하심이니라. 하나님은 나를 사랑하십니다. Đức Chúa Trời thì yêu thương chúng ta 그리고 나에게 이 영생을 주시기를 원하십니다. và Đức Chúa Trời muốn ban cho chúng ta sự sống đời đời. 하나님의 마음은 모든 사람이 구원을 받고 진리를 아는 것입니다. Tấm lòng của Đức Chúa Trời thì muốn rằng tất cả mọi người có thể nhận được sự cứu rỗi. 예수님이 오신 그 이유가 무엇일까요? Cái lý do mà Đức Chúa Giêsu đến đất này, đấy là lý do gì? 이 영생을 주시기 위하신 거잖아요. Bởi lý do đó chính là muốn ban cho chúng ta sự sống đời đời. 나를 죄인을 구원하시고 나에게 이 영생을 얻게 하시기 위해서 예수님은 이 땅에 오셨습니다. Đức Chúa Trời đến thế gian này để cho chúng ta có thể xóa bỏ hết mọi tội lỗi và cho chúng ta có thể nhận được sự sống đời đời. 우리의 목적은 이 예수님의 목적과 똑같아야 됩니다. Mục đích của chúng ta và mục đích của Đức Chúa Giêsu phải giống nhau. 예수님은 영생을 주시러 오셨고 Đức Chúa Giêsu đến đây để ban sự sống đời đời. 나는 영생을 얻기 위해서 태어난 것입니다. Và chúng ta sinh ra là để nhận cái sự sống đời đời đó. 그래서 예수님의 목적과 나의 목적은 똑같아야 됩니다. Thế nên mục đích của Đức Chúa Giêsu và mục đích của chúng ta phải giống nhau. 예수님이 왜 나를 구원하셨을까요? Đức Chúa Giêsu tại sao lại cứu rỗi cho chúng ta? 네, 디도서 Sách Tít ạ. 2장 Sách Tít đoạn 2 14절입니다. câu 14. Sách Tít đoạn 2 câu 14. 14절 câu 14 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc ạ. 그가 우리를 대신하여 자신을 주심은 모든 불법에서 우리를 구원하시고 우리를 깨끗하게 하사 선한 일에 열심히 하는 친 백성이 되게 하려 하심이니라. 예수님이 자신을 주심은 우리를 구원하시기 위하심입니다. Đức Chúa Giêsu đã hy sinh chính bản thân mình để cho chúng ta có thể nhận được sự cứu rỗi. 그리고 구원받은 사람은 깨끗한 생활을 할 수 있습니다. Và những người nhận được sự cứu rỗi có thể thực hiện đời sống một cách thánh khiết. 그리고 선한 일을 열심히 하는 친 백성이 됩니다. Và chúng ta trở thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân sốt sắng làm các việc lành. 그래서 우리는 깨끗한 생활을 하면서 열심히 신앙생활을 합니다. Thế nên chúng ta phải thực hiện đời sống đức tin của chúng ta một cách thánh khiết và chúng ta thực hiện đời sống đức tin của chúng ta một cách chăm chỉ. 그리고 반대로 생각해 보면 선한 일을 열심히 하는 생활 속에 깨끗해지는 겁니다. Và suy nghĩ một cách ngược lại, tức là chúng ta thực hiện đời sống, trong khi chúng ta thực hiện đời sống một cách đức tin một cách thánh khiết thì chúng ta sẽ làm được các việc lành. 예수님이 자신을 주시는 이유는 세 가지입니다. Có 3 lý do mà Đức Chúa Giêsu đã hy sinh chính bản thân mình. 우리를 구원하시기 위해서. Là để cho chúng ta có thể nhận được sự cứu rỗi. 그리고 두 번째는 우리가 깨끗하게 생활하기 위해서. Và cái điều thứ hai đấy là để cho chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin một cách thánh khiết. 그리고 마지막으로 우리가 선한 일에 열심히 하는 백성이 되게 하기 위해서입니다. Và cái lý do thứ ba, Đức Chúa hy sinh bản thân mình là để cho chúng ta trở thành một dân thuộc riêng về Ngài và có thể làm được các việc lành. 예수님은 섬김을 받으러 오신 것이 아닙니다. 우리를 섬기기 위해서 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu đến để không phải để thờ phượng chúng ta. 그래서
예수님의 그 희생과 헌신을 통해서 우리는 그 사랑을 알 수 있습니다. Và thông qua sự hy sinh và sự cống hiến của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta biết đến được tình yêu thương. 그래서 구원받은 사람은 깨끗하게 생활을 할 수 있습니다. Thế nên những người nhận được sự cứu rỗi thì có thể thực hiện đời sống đức tin một cách sạch thánh khiết. 그리고 그 생활 속에 선한 일에 열심히 하는 백성이 됩니다. Và trong khi thực hiện đời sống thì chúng ta có thể làm các việc lành và trở thành một dân thuộc riêng của Ngài. 그 힘이 무엇일까요? Vậy cái sức mạnh đó là gì ạ? 그리스도의 사랑입니다. Đấy chính là tình yêu thương của Đấng Christ. 그 고린도후서 Sách Cô-rin-tô 2 5장 đoạn 5 14절입니다. câu 14. 고린도후서 5장입니다. Sách Cô-rin-tô 2 đoạn 5 290쪽입니다. trang 217. Nhật cho mình. 예, 14절. Câu 14 ạ. 자, 14절 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. 우리가 생각건대 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 모든 사람이 죽은 것이라. 그리스도의 사랑이 우리를 끌고 가십니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu thì dẫn dắt chúng ta. 그래서 한 사람이 모든 사람을 대신해서 죽었습니다. Vì thế mà một người đã vì mọi người mà đã phải chết. 그분은 그리스도 예수이십니다. Đấng đó chính là Đấng Giêsu Christ. 예수님의 사랑이 우리 안에 있잖아요. Tình yêu của Đức Chúa Giêsu thì có ở bên trong chúng ta. 그 사랑을 받은 사람은 그 사랑에 끌려갑니다. Và những cái người nhận được tình yêu thương đó thì sẽ được tình yêu thương đó dẫn dắt. 나의 생각과 의지와 그런 감정과는 상관없습니다. Suy nghĩ hay là ý chí hay là cảm xúc của chúng ta thì không hề liên quan gì. 그리스도의 사랑이 나를 끌고 가십니다. Mà chỉ có tình yêu thương của Đấng Christ sẽ dẫn dắt chúng ta. 그러니까 초대교회 사도들이 정말 주님을 따라갔잖아요. Thế nên hội thánh đầu tiên hội thánh đầu tiên được thành lập thì đã đi theo Đức Chúa Giêsu. 이 사랑 때문에 목숨을 버렸습니다. Và chính bởi tình yêu thương này mà có thể vứt bỏ đi mạng sống của bản thân mình. 그분들은 순교를 하셨잖아요. Những cái người đó là những người có thể tử vì đạo. 이 그리스도의 사랑 때문에 우리는 주님을 위해서 살기도 하고 주님을 위해서 죽기도 합니다. Bởi vì tình yêu thương của Đấng Christ mà chúng ta có thể sống vì Chúa và chúng ta cũng có thể chết vì Chúa. 이 사랑이 가장 큰 거잖아요. Tình yêu thương này là điều lớn lao nhất. 우리는 주님을 위해서 죽을 수는 없지만 정말 주님을 위해서 살 수는 있잖아요. Chúng ta không thể nào chết vì Đấng Giêsu Christ, nhưng mà chúng ta có thể sống vì Đấng Giêsu Christ. 우리는 이 그리스도의 사랑 안에서 사는 겁니다. Chúng ta được sống ở trong tình yêu thương của Đấng Christ. 그래서 우리는 이 선한 일에 열심히 하는 친 백성이 돼야 됩니다. Thế nên chúng ta phải là trở thành một dân thuộc riêng của Ngài và là một dân sốt sắng làm các việc lành. 믿음, 소망, 사랑 이 세 가지는 항상 있지만 그 중에 제일은 사랑입니다. Đức tin, niềm hy vọng và tình yêu thương luôn luôn phải có ba thứ này, nhưng trong ba thứ đó điều quan trọng hơn cả đấy là tình yêu thương. 우리가 신앙생활을 열심히 하는 그 힘은 사랑입니다. Và cái sức mạnh ban cho chúng ta để chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin đó chính là tình yêu thương. 지난 시간에 말씀드렸잖아요. Tuần trước thì tôi đã nói, 이 사랑이 없으면 우리는 아무것도 아닙니다. nếu không có tình yêu thương này thì chúng ta chẳng là gì cả. 내가 방언을 하고 천사의 말을 할지라도 정말 이 사랑이 없으면 내게 나는 아무것도 아닙니다. Chúng ta có thể nói những ngôn ngữ khác lạ, nhưng mà chúng ta không có tình yêu thương này thì chúng ta chẳng là gì cả. 하나님은 사랑이시잖아요. Đức Chúa Trời chính là tình yêu thương. 그러니까 하나님이 없는 그 인생은 시끄러운 거예요. Thế nên đời sống mà không có tình yêu thương của Đấng Christ thì chẳng là gì cả, chỉ là đời sống ồn ào. 자기 생각과 육신의 일들로 자랑을 합니다. Suy nghĩ của bản thân mình lúc đấy sẽ tự hào và khoe khoang về suy nghĩ của bản thân mình, những cái thuộc về bản thân mình.
제가 천사의 말을 한다고 하더라도 kể cả tôi có nói tiếng nói tôi có thể nói được tiếng nói của các thiên sứ, 여기서 제가 방언을 한다고 하더라도 hay là nói những ngôn ngữ khác lạ, 아라필라, 아라마라바야 이렇게 방언을 한다고 하더라도 저에게 사랑이 없으면 아무것도 아닙니다. tôi có thể nói được những ngôn ngữ khác lạ như abla, nhưng mà tôi không có tình yêu thương thì tôi sẽ chẳng là gì cả. 죄송합니다. 아무튼 소리나는 구리와 울리는 꽹과리일 뿐이에요. 예, 고린도전서 13장 1절에 Cô-rin-tô nhất 1절에 정말 내가 사람의 방언과 천사의 말을 할지라도 사랑이 없으면 소리나는 구리와 울리는 꽹과리가 됩니다. Sách Cô-rin-tô nhất đoạn 13 câu 1 ạ. Dù tôi có nói được các thứ tiếng của loài người và thiên sứ, nhưng không có tình yêu thương thì tôi chỉ như cồng chiêng kêu lên hay là chập chững vang tiếng. 예를 들어서 제가 여기 말을 잘 한다고 한다면 한다고 할지라도 저에게 사랑이 없으면 저는 소리나는 구리와 울리는 꽹과리일 뿐입니다. Nếu mà tôi, ví dụ như tôi có thể nói thật giỏi tiếng Việt Nam, nhưng mà tôi không có tình yêu thương thì tôi cũng chỉ như là cồng chiêng kêu lên hay là chập choã vang tiếng. 그리고 우리가 예언하는 능력이 있고 모든 비밀과 지식을 안다고 할지라도 그리고 산을 옮길 만한 믿음이 있어도 사랑이 없으면 아무것도 아닙니다. Và ở trong câu 2 thì có nói, dù tôi được ơn nói tiên tri và biết hết các sự mầu nhiệm cùng mọi tri thức, dù tôi có tất cả các đức tin đến nỗi rời núi được, nhưng không có tình yêu thương thì tôi chẳng ra gì. 내게 있는 모든 것으로 다 준다고 할지라도 내 몸을 불사르게 내어준다고 할지라도 사랑이 없으면 내게 아무 유익이 없습니다. Dù có ban tất cả mọi thứ cho chúng ta, dù chúng ta có năng lực mầu nhiệm có thể rời núi được, nhưng chúng ta không có tình yêu thương thì chúng ta chẳng là gì cả. 이 사랑은 무엇입니까? Vậy tình yêu thương này là gì ạ? 그리스도입니다. Đấy chính là tình yêu thương của Đấng Christ. 4절 Ở câu 4 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 사랑은 오래 참고 사랑은 온유하며 투기하는 자가 되지 아니하며 사랑은 자랑하지 아니하며 교만하지 아니하며 사랑은 오래 참고 사랑은 온유하며 Tình yêu thương hay nhịn nhục, tình yêu thương hay nhân từ. 예수님의 마음입니다. Đây chính là tấm lòng của Đức Chúa Giêsu. 마태복음 11장 29절 나는 마음이 온유하고 겸손하니라고 말씀하시잖아요. Và ở trong sách Matthew thì Đức Chúa Giêsu có nói tấm lòng của ta nhu mì và nhịn nhục. 예수님의 인격입니다. Đây chính là nhân cách của Đức Chúa Giêsu. 정말 우리도 이 말씀처럼 사랑이 돼야 됩니다. Và chúng ta cũng phải trở thành người giống như là những lời này. 예수님의 마음처럼 우리의 마음이 이와 같아야 됩니다. Tấm lòng của chúng ta cũng phải giống như là tấm lòng của Đức Chúa Giêsu. 우리의 인격도 정말 오래 참고 온유해야 됩니다. Và nhân cách của chúng ta cũng phải yêu thương và hay nhịn nhục, phải nhân từ. 우리는 예수님을 닮아가는 사람들이잖아요. 예수님을 본받는 사람들입니다. Đức Chúa Giêsu là đấng mà để chúng ta có thể học hỏi theo. 그러면 오래 참고 온유해야 될 거 아니에요. Thế nên chúng ta phải biết yêu thương và biết nhịn nhục. 우리가 신앙생활을 잘하려면 정말 우리 가운데 믿음, 소망, 사랑이 있어야 됩니다. Nếu chúng ta muốn thực hiện đời sống đức tin thật tốt thì trong tấm lòng chúng ta phải luôn luôn có 3 điều: tình yêu thương, niềm tin hy vọng và đức tin. 우리에게 정말 이 마음이 있다면 우리의 생활들은 점점 깨끗해질 겁니다. Nếu trong tấm lòng của chúng ta có những điều này thì đời sống của chúng ta sẽ dần dần được thanh sạch. 우리가 오래 참고 온유한다면 Nếu chúng ta có thể chịu nhịn và nhân từ yêu thương. 그리고 우리가 투기하지 않고 자랑하지 않는다면 Và chúng ta không ghen tị, không khoe mình, không kiêu ngạo. 그리고 우리가 교만하지 않는다면 Nếu chúng ta không kiêu ngạo. 5절 Ở câu 5 ạ. 우리가 무례히 행치 않는다면 Nếu chúng ta không cư xử trái lẽ, 자기의 유익을 굳지 않는다면 không kiếm tư lợi cho bản thân mình 성내지 않는다면 và không nhạy giận,
악한 것을 생각하지 않느냐 không 한다면, nuôi dưỡng những điều giận dữ. 그리고 6절 Và câu 6 á, 우리가 진리와 함께 기뻐한다면 không vui về điều bất công 우리의 생활은 점점 깨끗해질 겁니다. nhưng vui trong sự thật thì đời sống của chúng ta dần dần sẽ được thanh sạch. 7절 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 7 ạ. 모든 것을 참으며 모든 것을 믿으며 모든 것을 바라며 모든 것을 견디느니라. 우리는 모든 것을 참아야 됩니다. Chúng ta phải chịu đựng mọi sự. 우리에게는 어려운 일들이 있잖아요. Chúng ta thì cũng có rất là nhiều điều khó khăn. 우리에게는 안 되는 일이 있잖아요. Và chúng ta cũng có những cái việc mà không được theo ý muốn. 우리에게는 화나는 일들이 있습니다. Và cũng có những việc làm cho chúng ta nổi cáu. 모든 걸 참아야죠. Những cái việc đó chúng ta phải chịu đựng. 참다. Chúng ta phải nhẫn nhịn, phải chịu đựng. 난 이제 더 이상 못 참아 라고 말한다면 Nếu mà chúng ta nói rằng tôi không thể nào chịu đựng hơn được nữa, 안 됩니다. như thế là không được. 그때 이제 참는 것의 시작입니다. Lúc đó mới là lúc bắt đầu chúng ta phải chịu nhịn. 그 순간이 오래 참음의 시작이에요. Từ cái khoảnh khắc đó chúng ta phải nhẫn nhịn thật lâu. 한번 참아보세요. Các bạn hãy thử nhẫn nhịn một lần. 그리고 모든 것을 믿으며 Và tin mọi sự. 예를 들어서 dung thứ mọi sự. 우리는 아이들을 믿잖아요. 자기 아이들 이렇게 자녀들을 믿습니다. 믿어요? 아들 딸들을 믿습니다. 부모는 ví dụ như là con trai con gái tin vào chúng ta. 믿잖아요. 아무리 철이 없고 말썽을 부리고 공부를 안 하지만 잘 될 거라고 믿습니다. 아이들이. 미워요? 아니 아이들이 bố mẹ thì tin 말을 안 들어도 잘 될 거라고 믿습니다. Chúng ta thì phải có đức tin. Ví dụ như con cái của chúng ta mà không học được hay là không nghe lời hay như nào, nhưng mà chúng ta vẫn tin vào con cái của chúng ta. 그리고 안 믿는 가족이 있다면 언젠가는 구원받을 거라고 우리는 믿잖아요. Và chúng ta cũng phải tin rằng gia đình của chúng ta bây giờ chưa nhận được sự cứu rỗi, nhưng mà đến một lúc nào đó thì gia đình của chúng ta cũng sẽ nhận được sự cứu rỗi. 그리고 우리는 모든 것을 바랍니다. Và chúng ta phải hy vọng mọi sự. 예수님 다시 오시는 그 소망을 바라잖아요. Chúng ta tin vào cái niềm hy vọng rằng Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại. 그리고 모든 것을 견딥니다. Và chúng ta phải chịu đựng mọi sự. 신앙생활은요 잘 견디는 거예요. Đời sống đức tin là sao? Đời sống đức tin là chúng ta phải biết nhẫn nhịn, phải biết chịu đựng mọi sự. 이 믿음을 지키며 Nếu chúng ta giữ gìn cái đức tin này 끝까지 đến tận cùng, 견디는 겁니다. chúng ta phải giữ gìn cái đức tin này đến tận cùng. 예수님 다시 오시는 그 날까지 우리는 이 믿음을 지키며 이기는 생활을 하는 거예요. Nếu mà chúng ta giữ gìn cái đức tin này cho đến ngày tận cùng, cho đến ngày Chúa quay trở lại, thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ chiến thắng. 그리고 우리는 하나님이 계시는 그 영원한 사랑 속으로 이제 들어가는 겁니다. Và chúng ta cũng phải đi vào tình yêu đời đời của Đấng Christ Giêsu. 우리가 이 말씀대로 살아갈 때 정말 자기를 깨끗하게 할 수 있습니다. Nếu mà chúng ta sống theo lời của Chúa thì đời sống của chúng ta, bản thân của chúng ta sẽ được trở nên thanh sạch. 디모데 후서 2장 Sách Ti-mô-thê 2 20절입니다. 디모데 후서 Sách Ti-mô-thê 2 2장 đoạn 2 20절 câu 20. 20절 21절 우리 함께 읽겠습니다. Câu 2 chúng ta cùng đọc câu 20 và câu 21 ạ. 자, 큰 집에는 금과 은의 그릇이 있을 뿐 아니요 나무와 질그릇도 있어 귀 쓰는 것도 있고 천이 쓰는 것도 있나니 그러므로 누구든지 이런 것에서 자기를 깨끗하게 하면 귀 쓰는 그릇이 되어 거룩하고 주인의 쓰심에 합당하며 모든 선한 일에 예비함이 되리라. 자기를 깨끗하게 하면 모든 선한 일에 예비함이 됩니다. Nếu bản thân chúng ta được thanh sạch thì chúng ta sẽ được thánh hóa và hữu dụng. 그리고 자기를 깨끗하게 하면 주인의 쓰심에 합당합니다. Và nếu mà chúng ta được thánh hóa và được thanh sạch thì chủ nhân sẽ sử dụng chúng ta. 자, 나는 선한 일에 열심히 하는 백성이 되고 싶습니다.
라고 한다면 어떻게 해야 될까요? Nếu mà chúng ta nói rằng là tôi sẽ trở thành một dân chăm chỉ làm các việc lành thì sẽ như nào? 자기를 깨끗하게 해야 됩니다. Thì bản thân chúng ta phải trước tiên phải thanh sạch trước. 그러니까 우리는 먼저 자기를 깨끗하게 하고 선한 일을 예비해야 됩니다. Bản thân chúng ta trước tiên phải làm cho bản thân chúng ta phải thanh sạch đã thì chúng ta mới có thể làm được các việc lành. 선한 일을 하기 위해서 우리는 먼저 자기를 깨끗하게 해야 됩니다. Muốn làm các việc lành thì bản thân chúng ta trước tiên phải được thanh sạch, thanh tẩy đã. 오늘 어떻게 자기를 깨끗하게 할 수 있을까요? Vậy làm thế nào để bản thân chúng ta có thể được thanh tẩy, thanh sạch? 디모데전서 4장 Sách Timôthê nhất 5절입니다. Sách Timôthê nhất đoạn 4 5절. câu 5 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 하나님의 말씀과 Đức Chúa 기도로 Trời và lời cầu nguyện mà 거룩해지느니라. vật đó được thánh hóa. 우리는 하나님의 말씀과 기도로 거룩해지는 거예요. Chúng ta nhờ lời Đức Chúa Trời cầu nguyện và nhờ lời của Đức Chúa Trời và nhờ lời cầu nguyện của Đức Chúa Trời mà chúng ta được thanh sạch. 자, 그리스도인의 거룩한 생활의 시작은 이 말씀과 기도입니다. Những người nhận được sự cứu rỗi muốn thực hiện đời sống mà được thánh hóa thì đầu tiên phải bắt đầu bằng lời của Chúa. 자, 그러므로 우리는 이 사랑 안에 있을 때 거룩하고 깨끗해지는 겁니다. Thế nên chúng ta phải ở trong lời của Chúa thì đời sống đức tin của chúng ta mới được thánh hóa, mới được sạch sẽ. 이 말씀이 사랑이잖아요. Bởi vì lời của Chúa chính là tình yêu thương. 그러죠? Đúng không ạ? 요한복음 1장 1절 볼까요? Sách Giăng đoạn 1 câu 5. (1절) 142쪽입니다. Này. Sách Giăng đoạn 1 trang 109. 자, 1절. 제가 이걸 Sách 올리겠습니다. Giăng đoạn 1 câu 1 trang 109 á. 태초에 말씀이 계시니라. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀은 곧 하나님이시니라. Ban đầu có ngôi lời ở với Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. 이 말씀은 곧 하나님이십니다. Ngôi lời chính là Đức Chúa Trời. 그리고 하나님은 사랑이십니다. Và Đức Chúa Trời cũng chính là tình yêu thương. 그러므로 이 말씀은 사랑이에요. Vì thế nên chúng ta yêu thương lời của Đức Chúa Trời. 우리가 그리스도의 사랑으로 구원을 받잖아요. Chúng ta nhờ tình yêu thương của Đức Chúa Trời mà chúng ta đã nhận được sự cứu 우리가 rỗi. 이 말씀을 듣고 구원을 받았잖아요. Và nhờ lời của Đức Chúa Trời mà chúng ta đã được nhận sự cứu rỗi. 그리고 이 말씀은 하나님이 나를 사랑하신다라고 알려주는 거잖아요. Và thông qua lời của Đức Chúa Trời thì Ngài cho chúng ta biết rằng Ngài yêu thương chúng ta. 우리는 정말 자기를 깨끗하게 해야 됩니다. Bản thân chúng ta phải làm cho bản thân chúng ta được thanh sạch. 자기가 더러우면서 하나님을 원망하고 교회를 욕하면 안 됩니다. Nếu bản thân chúng ta được bị vấy bẩn, chúng ta oán hận lên Đức Chúa Trời, chúng ta oán hận lên hội thánh, như thế là không được. 이 말씀은 거룩한 것이에요. 거룩한 것입니다. Lời của Chúa là làm cho chúng ta được thanh sạch. 교회는 거룩한 곳이잖아요. Và hội thánh chính là nơi thanh sạch. 죄가 들어오면 안 됩니다. Nếu mà tội lỗi đi vào bên trong thì không được. 성경과 다른 교리도 들어오면 안 됩니다. Nếu mà có những cái đạo lý khác mà đi vào hội thánh của chúng ta là không được. 이 땅에는 다른 예수, 다른 다른 복음, 다른 영이 있습니다. Ở trên thế gian này thì có rất là nhiều phúc âm khác và nhiều thần linh khác. 믿는 사람도 있지만 안 믿는 사람도 있잖아요. Cũng có những người tin và cũng có những người không tin. 믿는 사람 중에도 천국 갈 수 있는 사람이 있고 지옥 가는 사람이 있습니다. Và kể cả trong những người tin thì cũng có những người lên được thiên đàng nhưng cũng có người phải trở về địa ngục. 물론 안 믿는 사람은 당연히 지옥 가죠. Đương nhiên là cái người mà đã không tin ấy, thì chắc chắn là sẽ phải trở về địa ngục. 그 가운데 마귀가 역사합니다. Và trong những cái việc đó thì ma quỷ nó sẽ làm nên lịch sử của nó. 마귀는 많은 사람들이 이 예수님을 믿지 못하게 합니다. Ma quỷ thì làm cho nhiều người không tin vào Đức Chúa Giêsu. 그러나 정말 믿는다고 한다면 잘 믿으라고 말합니다. Thế nhưng mà những người mà đã tin thì sẽ nói rằng là tin. 열심히 하라고. Và sẽ chăm chỉ. 교회 열심히 다니고. Chăm chỉ đi đến hội thánh.
기도도 많이 하고 chăm chỉ cầu nguyện, 헌금도 많이 하고 chăm chỉ dâng hiến cho hội thánh 착한 일 많이 하라고 합니다. và chăm chỉ làm các việc lành. 구원은 생각하지 마라. Đừng có nghĩ về sự cứu rỗi. 구원에 관심 가지지 말고 열심히 해. Đừng có nghĩ về sự cứu rỗi mà chỉ cần chăm chỉ thôi. 그러나 예수님은 말씀하십니다. Thế nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì nói như này. 마태복음 Sách Ma-thi-ơ 7장 đoạn 7. (21절입니다) 마태복음 7장 21절. Sách Ma-thi-ơ đoạn 7 câu 21. 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 아버지 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라. Không phải bất cứ ai nói với ta lạy Chúa đều được vào vương quốc thiên đàng đâu, nhưng chỉ người nào làm theo ý muốn của cha ta ở trên trời mà thôi. 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어가지 않는다라고 예수님이 말씀하셨습니다. Chúa có nói với chúng ta rằng không phải bất cứ ai nói với ta rằng lạy Chúa là có thể vào được vương quốc thiên đàng. 주여 주여 하는 사람은 하나님을 아는 사람일까요? Có phải cứ nói Chúa ơi là những cái người đó là người biết đến Đức Chúa Trời hay không? 하나님을 모르는 사람일까요? Hay là cũng có thể là những người không biết đến Đức Chúa Trời? 하나님을 아는 사람이잖아요. 하나님을 아는 Nếu mà đã nói rằng Chúa ơi, tức là những người đã biết đến Đức Chúa Trời. 교회 다니는 사람이에요. Là những người đi đến hội thánh. 근데 천국에 못 간대요. Thế nhưng mà lại không được trở về vương quốc thiên đàng. 어떤 사람이 천국에 간다고요? Vậy thì người như thế nào thì sẽ không được trở về vương quốc thiên đàng? 내 아버지 뜻대로 행하는 사람이 천국 간다고 말씀하십니다. Chỉ có những người nào làm theo ý muốn của cha ta thì mới có thể về được vương quốc thiên đàng. 아버지의 뜻은 무엇입니까? Vậy ý muốn của cha ta là gì? 영생을 얻는 거잖아요. Đấy là việc hãy nhận lấy sự sống đời đời. 그분의 사랑을 아는 거잖아요. Và phải biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 그리스도의 사랑을 받는 것입니다. Là cái việc mà phải nhận được tình yêu thương của Đấng Christ. 근데 이 사람들은요 열심히 해요. Thế nhưng mà những cái người này chỉ có nỗ lực chăm chỉ mà thôi. 22절에 보면 주의 이름으로 선지자 노릇하고 주의 이름으로 귀신을 쫓아내고 주의 이름으로 많은 권능을 행합니다. 22절. Ở trong câu 22 ạ. Câu 22: vào ngày ấy nhiều người sẽ thưa với ta lạy Chúa chúng con đã chẳng từng nhân danh Chúa nói tiên tri, nhân danh Chúa đuổi quỷ, nhân danh Chúa thực hiện nhiều phép lạ đó sao? 주의 이름으로 목사도 되고 có thể là nhân danh của Chúa mà trở thành mục sư, 교사도 하고 hay là trở thành những nhà truyền giảng, 선교사로도 가고 trở thành giáo viên trong hội thánh, hay là trở thành những nhà truyền giảng. 또 주의 이름으로 귀신도 쫓아내고 hay là nhân danh Chúa có thể đuổi quỷ. 그래 주의 이름으로 많은 권능을 행합니다. Và nhân danh Chúa có thể làm những cái việc quyền năng phép lạ. 막 병을 막 고치고 chữa những cái bệnh tật. 막 방언도 하고 hay là nói những lời tiên tri. 그리고 뭐 이렇게 이적도 보여주고 기적을 보여주고 hay là cho xem những cái phép lạ. 열심히 해요. nỗ lực bởi bản thân mình và nỗ lực chăm chỉ. 근데 예수님은 말씀하십니다. Thế nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì đã nói như này. 23절. Ở câu 23. 우리 한번 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 그때 내가 저희에게 발투말하되 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하니라. 그날 예수님이 말씀하십니다. Vào ngày đó thì Đức Chúa Giêsu đã nói như này. 너 누구니? Ngươi là ai? 예수님이 모르신다고 말씀하시는 거예요. 예수님이 모른다라고 말씀하십니다. Và nói rằng là các ngươi không biết đến Đấng Christ Giêsu. 나를 떠나가라. Các ngươi hãy rời xa ta. 그 사람은 지옥 갑니다. Và những người đó sẽ phải trở về địa ngục. 우리의 생활 속에도 하나님의 역사가 있을 뿐만 아니라 마귀의 역사도 있습니다. Trong đời sống của chúng ta thì cũng có khi chúng ta có thể làm nên lịch sử của Đức Chúa Trời, nhưng cũng có khi chúng ta làm nên lịch sử của ma quỷ. 그래서 이 마귀는요 우리 안에서도 역사할 수 있습니다. Vì thế nên ma quỷ có thể xây dựng lịch sử của nó thông qua chúng ta. 어떻게요? Bằng cách nào ạ?
죄를 이렇게 들어오게 합니다. Ma quỷ làm cho tội lỗi đi vào trong chúng ta. 그리고 우리의 마음을 이렇게 뿔뿔이 흩어지게 합니다. Và ma quỷ làm cho tấm lòng của chúng ta bị tan rã. 우리가 한 마음으로 이 복음을 말해야 되잖아요. Vốn lẽ thì chúng ta truyền đồng lòng đồng nhất cùng đi truyền bá phúc âm của Chúa. 근데 화나는 일로 인해서 우리를 나눠 버립니다. Thế nhưng mà bởi vì những cái việc nhạy giận mà làm cho tấm lòng của chúng ta bị chia rẽ. 또한 구원받은 사람들의 그 믿음을 흔들어 버립니다. Và ma quỷ cũng làm cho những người nhận được sự cứu rỗi, làm cho đời sống của những người đó bị lung lay. 마귀가 하는 일이에요. Đấy chính là công việc của ma quỷ. 그래서 우리는 더욱 정말 이 사랑 안에서 신앙생활하며 자기를 깨끗하게 해야 됩니다. Thế nên chúng ta càng phải ở trong lời của Chúa và càng phải làm cho đời sống của chúng ta càng trở nên thánh khiết. 우리에게는 믿음이 있잖아요. Chúng ta thì có đức tin. 그리고 우리는 소망이 있잖아요. Và chúng ta cũng có niềm hy vọng. 그런데 사랑이 있으십니까? Nhưng mà chúng ta có tình yêu thương hay không? 어떠십니까? Mọi người thấy như nào? 이 사랑이 뭐 다른 사람을 뭐 도와주고 뭐 인간적인 사랑은 아닙니다. Tình yêu thương này không phải là việc chúng ta đi giúp đỡ người khác. Tình yêu thương này không phải là yêu thương theo mà con người, theo cách của loài người. 두 사람이 있는데 다른 사람보다 둘이 엄청 친해요. Ví dụ như hai người ở cùng với nhau và rất là thân thiết với nhau so với những người khác. 그런 사랑이 아닙니다. Chúng ta không phải là những người như thế. 물론 우리가 이제 어려운 분들은 이렇게 도와드려야 되죠. Đương nhiên là chúng ta cũng phải giúp đỡ những người khác. 그러나 그런 인간적이고 육신적인 현실적인 사랑이 아니라 정말 우리는 이 그리스도의 사랑으로 우리는 서로 사랑해야 됩니다. Nhưng mà chúng ta không phải yêu thương nhau vì vật chất, vì tình cảm của con người, mà chúng ta yêu thương với nhau bằng tình yêu thương của Đấng Christ. 우리는 나에게 이 사랑이 있는가 한번 생각해 봐야 돼요. Và chúng ta phải suy nghĩ thử một lần xem liệu tình yêu thương của Đấng Christ có ở trong chúng ta hay không. 먼저는 나는 정말 하나님의 사랑을 알고 있는가? Chúng ta phải tự biết rằng bản thân chúng ta có yêu thương Đức Chúa Trời hay không. 나의 믿음을 확인해 봐야 됩니다. Chúng ta phải xác nhận lại đức tin của chúng ta. 사랑이요. 근데 이게 점점 커지잖아요. Tình yêu thương thì dần dần nó sẽ lớn lên. 우리가 이 사랑 가운데에서 신앙생활 하면서요, 이 사랑은 점점 커져갑니다. Nếu chúng ta thực hiện đời sống đức tin ở trong lời của Chúa thì tình yêu thương của chúng ta cũng dần dần lớn lên. 그래서 우리는 이 사랑 가운데에 있어야 됩니다. Và chúng ta cũng phải ở trong tình yêu thương này. 그 중에 제일은 사랑입니다. Chúa có nói với chúng ta rằng trong số những điều đó thì tình yêu thương là cao trọng hơn cả. 이 사랑만 영원히 존재합니다. Và tình yêu thương là thứ tồn tại đời đời. 하나님은 사랑이시기 때문입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời chính là tình yêu thương. 자, 우리가 천국에 가면 이 믿음은 없어집니다. Khi mà chúng ta được trở về vương quốc thiên đàng thì cái đức tin này sẽ không còn nữa. 그날 우리의 믿음은 완전해집니다. Vào ngày đó thì đức tin của chúng ta đã được trọn vẹn rồi. 우리가 천국 가면 이 소망도 없어집니다. Nếu chúng ta được trở về vương quốc thiên đàng thì niềm hy vọng của chúng ta cũng không còn nữa. 그날 우리의 소망은 다 이루어지는 거잖아요. Bởi vì sao? Bởi vì vào ngày đó niềm hy vọng của chúng ta đã đạt được hết rồi. 우리는 예수님 만나는 것이 소망이잖아요. Hy vọng của chúng ta là được gặp Đức Chúa Giêsu. 그러니까 예수님을 만났으니까 이 소망도 다 이루어지는 거잖아요. Và ngày đó chúng ta được gặp Đức Chúa Giêsu rồi, nên cái niềm hy vọng đó sẽ không còn nữa, nó đã được trọn vẹn. 그날 우리가 천국에 가면 우리의 지식은 완전해집니다. Khi vào ngày đó, vào ngày mà chúng ta được gặp lại Đức Chúa Giêsu thì niềm hy vọng của chúng ta đã được trọn vẹn. 그러므로 이 사랑만이 영원히 있는 거예요. Và vì vậy chỉ có tình yêu thương là còn lại đời đời. 그래서 우리는 서로 사랑하며 정말 신앙생활을 해야 됩니다. Thế nên chúng ta phải yêu thương lẫn nhau và thực hiện đời sống đức tin. 하나님을 사랑하고 yêu thương Đức Chúa Trời, 교회를 사랑하고 yêu thương hội thánh, 형제 자매들을 사랑하고 yêu thương các anh chị em. 그리고 안 믿는 영혼들을 사랑하고 Và chúng ta cũng phải yêu thương những linh hồn không có đức tin. 하나님을 사랑하는 사람에게는 가장 좋은 길을 보여주십니다. Những người mà được Đức Chúa Trời yêu thương thì Đức Chúa Trời sẽ cho người đó thấy được con đường tốt đẹp nhất.
하나님을 사랑을 아는 사람은 사랑 안에서 서로 사랑하며 살잖아요. Những cái người biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì có thể ở bên nhau cạnh nhau và yêu thương lẫn nhau. 하나님을 사랑하는 사람이 됩니다. Phải trở thành cái người có tình yêu thương lên Đức Chúa Trời. 이 사랑은 나에게 너무나도 중요한 거예요. Phải trở thành người biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời, và tình yêu thương này đối với chúng ta rất là quan trọng. 그래서 우리가 서로 사랑하며 신앙생활 하는 것만이 영원히 남습니다. Và cái việc mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin và yêu thương lẫn nhau, những điều đó sẽ còn lại đời đời. 우리가 화나고 미워하고 다투는 일들이 영원히 남을까요? Cái việc mà chúng ta cáu giận, chúng ta cãi nhau hay là chúng ta ghen ghét nhau, những cái việc đó liệu có còn lại đời đời hay không? 칭찬을 받을까요? Chúng ta sẽ được nhận sự khen thưởng ạ? 아닙니다. Không ạ. 마귀에게 칭찬받을 겁니다. Chúng ta sẽ nhận được sự khen thưởng, nhưng mà từ ma quỷ. 지난번에 말씀드린 것처럼 Giống như lần trước tôi đã chia sẻ, 마귀가 잘했다. ma quỷ sẽ nói với chúng ta là các người làm tốt lắm. 우리는 하나님께 쓰임 받아야지 마귀에게 쓰임 받으면 안 되잖아요. Chúng ta phải nhận sự sử dụng đến từ Đức Chúa Trời. Chúng ta mà nhận sự sử dụng đến từ ma quỷ thì không được. 그래서 하나님의 사랑을 받은 사람의 그 마음속에는요, 정말 하나님을 사랑하는 마음이 있고 영혼을 사랑하는 마음이 있는 겁니다. Thế nên những cái người mà đã được nhận tình yêu thương từ Đức Chúa Trời thì có thể thì là sẽ trở thành những người yêu thương Đức Chúa Trời, yêu thương những cái linh hồn khác và yêu thương lẫn nhau. 그게 구원받은 사람의 증거잖아요. Đấy chính là chứng cớ cho biết rằng người đó chính là người đã nhận được sự cứu rỗi. 우리가 정말 그 사랑 안에서 살아가다가 정말 예수님 만날 때 완전한 사랑이 이루어지는 겁니다. Và chúng ta ở trong tình yêu thương này, chúng ta yêu thương lẫn nhau, và cho đến ngày chúng ta được gặp lại Đức Chúa Giêsu thì tình yêu thương đó đã trở nên trọn vẹn. 우리 신앙생활의 가장 중요한 것은 이 사랑입니다. Và trong việc thực hiện đời sống đức tin của chúng ta, điều quan trọng nhất đó chính là tình yêu thương. 우리가 하나님을 사랑하기 때문에 말씀에 순종하는 거잖아요. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời nên chúng ta vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời. 왜 이 책을 읽습니까? Tại sao chúng ta lại đọc sách này ạ? 왜요? Tại sao ạ? 날마다 이 책을 읽으라고 말씀드리잖아요. Chúa có nói với chúng ta rằng các ngươi hãy đọc quyển sách này hàng ngày. 4장 읽으세요라고 말씀드리잖아요. Tôi cũng nói các bạn là một ngày hãy đọc ít nhất là 4 trang. 왜요? Tại sao ạ? 하나님을 사랑하니까. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời. 우리는 하나님을 사랑하기 때문에 이 말씀을 읽는 거예요. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời nên chúng ta phải đọc lời của Đức Chúa Trời ở trong này. 자, 예를 들어서요, 두 사람이 있어요. Ví dụ như là có hai người ạ. 서로 사랑합니다. Hai người này yêu thương lẫn nhau. 그러면 어떨까요? Vậy thì sẽ như nào ạ? 날마다 보고 싶죠. Nếu mà hai người này yêu thương lẫn nhau thì ngày nào họ cũng muốn gặp nhau, đúng không? 만나도 또 만나고 싶잖아요. Đã gặp nhau rồi nhưng mà lại muốn gặp nhau nữa. 방금 만나서 말했는데 또 말하고 싶잖아요. Vừa mới gặp nhau xong nhưng mà lại nói rằng là muốn gặp nhau nữa. 그래요, 안 그래요? Như vậy hay là không như vậy ạ? 네? 안 그러십니까? 뭐 사랑을 해봤어야지. Ở đây đã có ai thử yêu chưa ạ? 두 사람이 연인이라면 정말 보고도 또 보고 싶고 말했는데도 또 말하고 싶잖아요. Ví dụ như hai người hẹn hò yêu đương với nhau thì vừa mới gặp nhau xong lại nói rằng là muốn gặp nhau nữa. 그러잖아요. Không phải như vậy sao? 지겹습니까? Hay là gặp nhau nhiều nên cảm thấy ngấy? 아까 말했으니까 너 귀찮습니까? 귀찮게 싫어합니까? Hay là nói rằng là ôi phiền phức quá, ghét lắm, gặp nhiều không thích? 아니죠. Sẽ không như vậy đúng không ạ? 사랑하는 사람이 나에게 편지를 썼습니다. Chúng ta viết thư cho người mà chúng ta yêu thương. 그럼 어떻게 해요? Vậy sẽ như nào ạ? 그냥 한번 읽고 다 던져버립니까? Hay là viết xong rồi vứt đi luôn? 아니죠. Không phải đúng không ạ? 읽고 또 읽고. Nếu mà nhận được bức thư đó thì đọc rồi lại đọc thêm lần nữa. 이 종이가 닳아지고 찢어질 때까지 계속 보고 읽잖아요. Đọc đến khi mà rách cả giấy luôn. 주머니에다 집어넣고. Hay là để vào trong túi. 아니면 지갑에다 항상 가지고 다니고. Hay là luôn luôn để vào trong ví và đi đâu cũng mang theo. 그러셨죠? Sẽ như vậy đúng không ạ? 안 그러신 것처럼 가만히 계시는데. Có lẽ là mọi người không như vậy nên là thấy ngồi im. 누구를 사랑하면 참 그렇게 하잖아요. Bất cứ ai mà yêu, khi mà yêu ấy cũng sẽ như vậy đúng không ạ? 이 책은 하나님이 나를 사랑하신다라고 말씀하시는
편지입니다. Quyển sách này chính là bức thư viết về tình yêu thương mà Đức Chúa Trời dành cho chúng ta. 우리가 이 책을 읽는 것은 하나님을 만나는 거예요. Và chỉ khi nào chúng ta đọc quyển sách này chúng ta mới được gặp Đức Chúa Trời. 이 말씀이 하나님이시기 때문에요. Bởi vì Đức Chúa Trời chính là ngôi lời. 어제 만났으니까 오늘 안 만나도 돼요. Chúng ta nghĩ rằng hôm qua đã gặp rồi nên là hôm nay không gặp cũng được. 그럴까요? Sẽ như vậy ạ. 어제 읽었으니까 오늘은 안 읽어도 돼요. Hôm qua đã đọc rồi nên là hôm nay không đọc cũng được. 그렇습니까? Các bạn sẽ như vậy ạ? 아니죠. Sẽ không như thế đúng không? 어제 읽었지만 오늘 또 읽으면 또 새롭잖아요. Ngày hôm qua đã đọc rồi nhưng hôm nay lại đọc tiếp và cảm thấy rất là mới. 처음 만난 것처럼 즐겁잖아요. Và cảm thấy vui vẻ như lần đầu tiên được gặp. 그러니까 우리는 날마다 이 책을 읽는 거예요. Thế nên chúng ta hàng ngày chúng ta đọc quyển sách này. 나는 하나님을 사랑하기 때문에. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời. 그 사랑 때문에 여기에 빠져드는 겁니다. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời nên chúng ta chìm đắm vào những cái lời mà Đức Chúa Trời ghi chép trong này. 기도는 뭐예요? Cầu nguyện là gì ạ? 말하는 거잖아요. Là cái việc chúng ta nói ra. 하나님께 말씀을 드리는 겁니다. Là việc mà chúng ta nói để cho Đức Chúa Trời nghe. 하나님과 대화하는 거예요. Là việc chúng ta hội thoại, trò chuyện với Đức Chúa Trời. 뭐 기도는 호흡이다라고 말씀하시잖아요. 그리스도인의 호흡. Và Chúa nói chúng ta rằng việc cầu nguyện chính là hơi thở của chúng ta. 이 기도는 숨을 쉬는 것처럼 너무나도 중요한 겁니다. Và cái việc cầu nguyện giống như là việc chúng ta thở và quan trọng biết bao nhiêu. 하나님은 나와 말하고 싶어 하십니다. Đức Chúa Trời thì muốn nói chuyện với chúng ta. 근데 나는 별로 관심 없어요. Thế nhưng chúng ta lại không hề quan tâm mấy. 나는 나의 일이 바쁩니다. Chúng ta rất là bận rộn. 그럼 하나님이 내 마음은 어떠실까요? Vậy thì khi đó tấm lòng của Đức Chúa Trời sẽ như nào ạ? 하나님 슬퍼하지 않으시겠습니까? Liệu Đức Chúa Trời sẽ không buồn hay sao? 예를 들어서요. Ví dụ ạ. 이제 엄마가 이제 집에 들어왔습니다. Mẹ thì đã trở về nhà. 아빠가 집에 들어왔습니다. Bố cũng trở về nhà. 근데 큰 아이들이 TV 보고 있다가 방으로 들어가 버립니다. Thế nhưng mà đứa con thì xem TV xong và đi vào trong phòng mất. 그럼 어때요? 엄마와 아빠의 부모의 마음은 Vậy thì tấm lòng của bố mẹ lúc đấy sẽ như nào ạ? 슬프지 않겠습니까? Liệu tấm lòng của bố mẹ sẽ không buồn hay sao? 하나님은 나와 말하고 싶은데 나는 바쁩니다. Đức Chúa Trời thì muốn nói với chúng ta nhưng chúng ta lại bận rộn. 하나님 잠깐만요. Nói với Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời ơi, chờ một chút ạ. 이 일하고 나중에 말씀드릴게요. Bây giờ con phải làm việc này đã sau này hãy nói chuyện. 정말 우리는 그러지 않습니까? Chúng ta liệu không như vậy ư? 우리는 하나님을 사랑하기 때문에 날마다 기도를 하잖아요. Chúng ta bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời nên hàng ngày chúng ta cầu nguyện. 순간마다. Từng khoảnh khắc. 어려운 일이 있을 때마다 기도하고. Mỗi khi mà chúng ta có việc khó khăn chúng ta cầu nguyện. 또 뭐 기쁜 일이 있을 때도 기도하고. Những lúc chúng ta có niềm vui, việc vui mừng chúng ta cũng cầu nguyện. 안 좋은 일이 있을 때도 기도하고. Kể cả những việc không tốt chúng ta cũng cầu nguyện. 우리는 정말 순간순간마다 기도하잖아요. Chúng ta phải cầu nguyện từng khoảnh khắc. 그 모든 힘은 어디서 오는 걸까요? Và sức mạnh đó đến từ đâu? 그리스도의 사랑입니다. Đến từ tình yêu thương của Đấng Christ, tình yêu thương. 그래서 신앙생활의 제일은 사랑입니다. Vì thế nên việc thực hiện đời sống đức tin quan trọng nhất đó chính là tình yêu thương. 신앙생활에 사랑이 없으면요 아무것도 아닙니다. Đời sống đức tin mà không có tình yêu thương thì sẽ không là gì cả. 우리는 정말 그 사랑을 알기에 감사함으로 이 말씀에 순종하고 기도합니다. Chúng ta bởi vì chúng ta biết đến tình yêu thương đó nên chúng ta phải cảm ơn và chúng ta cầu nguyện. 그리스도의 사랑이 제일입니다. Tình yêu thương của Đấng Christ là điều cao trọng hơn cả. 그래서 아까 말씀드린 것처럼 정말 사랑이 있으면 오래 참을 수 있는 거예요. Giống như lúc nãy tôi chia sẻ, nếu chúng ta có tình yêu thương thì chúng ta có thể chịu đựng được. 사랑이 있으면 온유합니다. Nếu chúng ta có tình yêu thương thì chúng ta có thể 사랑이 있으면 겸손합니다. 예. 사랑이 있으면 겸손합니다. Và nếu chúng ta có tình yêu thương thì chúng ta có thể khiêm tốn. 그리고 기다립니다. Và chúng ta có thể chờ đợi được. 정말 선한 일을 위해서 우리는 기도하고 기다려야 됩니다. Chúng ta phải cầu nguyện và chờ đợi để chúng ta có thể làm được các việc lành. 이 선한 일이 무엇입니까? Vậy những cái việc lành này là gì ạ? 착한 일이 무엇입니까? Những cái việc thiện là gì ạ?
복음을 말하는 거잖아요. Đấy chính là việc chúng ta đi truyền bá phúc âm của Chúa. 하나님의 하신 일을 말하는 거잖아요. Là cái việc mà chúng ta đi nói về những công việc mà Chúa đã làm. 그걸 위해서 우리가 살고 있잖아요. Chúng ta bởi những điều đó mà chúng ta sống. Chúng ta sống để làm những việc đó. 우리가 이 복음을 위해서 정말 이렇게 자신을 깨끗하게 해야 됩니다. Vì phúc âm của Chúa mà chúng ta phải làm cho bản thân chúng ta được thanh sạch. 잠깐 볼까요? 에베소서 5장. Sách Ê-phê-sô đoạn 5. 9절. Câu 9 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 빛의 열매는 모든 착함과 의로움과 진실함에 있느니라. 자, 빛의 열매는 성령의 열매와 같습니다. Vì trái của ánh sáng là mọi điều nhân từ, công chính và chân thật. 자, 하나님이 나에게 빛을 비춰 주셨잖아요. Đức Chúa Trời thì đã ban ánh sáng đến cho chúng ta. 구원받은 사람이 이 빛을 받은 사람입니다. Thế nên những cái người mà nhận được sự cứu rỗi là những người đón nhận được cái ánh sáng này. 이 안에 빛이 있는 사람은 열매로 나옵니다. Và những người ở bên trong có ánh sáng này thì có thể sinh ra trái. 빛의 열매. Trái của ánh sáng. 자, 빛의 열매는 무엇입니까? Vậy trái của ánh sáng ở đây là gì ạ? 모든 착함과 의로움과 진실함입니다. 9절. Câu 9, trái của ánh sáng là mọi điều nhân từ, công chính và chân thật. 그래서 구원받은 사람은 착한 사람이 됩니다. Thế nên những cái người nhận được sự cứu rỗi sẽ trở thành những cái người nhân từ, hiền lành. 전에는 악하고 거짓말하고 다른 사람을 속였습니다. Có thể trước đây là người ác, là người làm những việc xấu và những người là người có thể đi lừa đảo người khác. 그런데 구원받은 후에는 점점 착해지는 거예요. Thế nhưng sau khi nhận được sự cứu rỗi thì lại trở thành người dần dần trở nên hiền lành hơn và nhân từ hơn. 그러니까 이제 아내에게도 잘해주고. Và có thể làm đối xử tốt với vợ của mình. 남편에게도 잘하고. có thể đối xử tốt với chồng của mình. 또 안 믿는 사람에게 정말 이렇게 착한 일을 하잖아요. Và có thể làm những việc lành, việc thiện cho những cái người không có đức tin. 점점 착한 사람이 돼야 됩니다. Chúng ta cũng phải dần dần trở thành những cái người nhân từ, hiền lành. 그리고 의로움과 정말 구별된 생활을 해야 됩니다. Và chúng ta phải thực hiện đời sống một cách công chính và được phân biệt. 깨끗한 생활을 우리는 해야 됩니다. Chúng ta phải thực hiện đời sống đức tin một cách thánh khiết. 그리고 진실함에 있느니라. 우리는 정직해야 됩니다. Và chúng ta cũng phải thành thực. 다 이제 다 똑같은 말이죠. Những cái lời này đều là những cái lời giống nhau đúng không ạ? 착한 사람이 정직하게 살아가잖아요. Những người đã hiền lành thì sẽ sống một đời sống chính trực, ngay thẳng. 이 책은 가장 정직한 책입니다. Và cái quyển sách này chính là quyển sách chính trực và ngay thẳng nhất. 그러니까 이 책을 읽는 사람은 점점 이렇게 정직한 생활을 해갑니다. Thế nên những cái người đọc quyển sách này thì đời sống sẽ dần dần trở nên người chính trực và ngay thẳng. 정직하고, chính trực, 부지런하고, chăm chỉ, 성실하고, thành thật. 다른 사람을 속이면 안 됩니다. Nếu mà đi lừa đảo người khác thì không được. 회사에서도 정말 사장님 볼 때는 열심히 하고 안 볼 때는 일 안 하고 그러면 안 됩니다. Nếu mà cái người mà nhìn thấy nếu mà có giám đốc ở bên cạnh thì làm việc chăm chỉ, nhưng không nhìn thấy giám đốc đâu thì không làm việc nữa. Nếu mà trở thành người như thế thì không được. 눈 가림처럼 그렇게 하지 말라 그랬잖아요. Tôi cũng đã chia sẻ rằng đừng trở thành những người mà đi che mắt người khác. 우린 정직해야 됩니다. Chúng ta phải trở thành những người thành thực. 다른 사람에게 정말 이렇게 거짓된 그런 일들이 있으면 안 됩니다. Nếu mà chúng ta trở thành những người mà có những việc đi lừa dối người khác thì không được. 그러잖아요. Đúng như vậy không ạ? 그래서 우리는
점점 이렇게 착한 사람이 되고 정말 깨끗한 생활을 해야 되고 그리고 정직해야 됩니다. Thế nên chúng ta dần dần phải trở thành những người hiền lành chân thật và trở thành những người có đời sống chính trực và có đời sống thanh khiết. 예를 들어서 ví dụ ạ, 뭐 은행에서 돈을 빌렸습니다. ví dụ như chúng ta đã vay tiền của ngân hàng. 그러면 성실하게 갚아야 되죠. Chúng ta phải trả lại đầy đủ cho ngân hàng. 저도 이제 그런 일들이 있습니다. Tôi thì cũng có những việc như thế. 정말 예수님 곧 오시니까 뭐 돈 안 줘도 괜찮습니다라고 하면 안 됩니다. Nếu mà chúng ta nói rằng là đằng nào thì Đức Chúa Giêsu cũng sắp đến rồi nên là không cần trả cái khoản tiền đấy cũng được. Nếu mà chúng ta nói như thế là không được. 성실하게 갚아가야 됩니다. Chúng ta phải trả lại đầy đủ và thành thật cái khoản tiền đó. 학생들도 열심히 공부를 해야 됩니다. Học sinh thì phải học tập một cách chăm chỉ. 예수님 곧 오시니까 공부 안 해도 돼요. Nếu là học sinh mà nghĩ rằng là Đức Chúa Giêsu sắp đến rồi nên không học cũng được. Nếu mà suy nghĩ như thế là không được. No. 아닙니다. Không được ạ. 열심히 해야 돼요. Chúng ta phải thật chăm chỉ. 안 그렇습니까? Các bạn không như vậy ạ. 우리는 정말 최선을 다해서 신앙생활을 해야 됩니다. Chúng ta phải thực hiện đời sống đức tin của chúng ta gắng sức nhất có thể. 우리는 정말 자신을 낮추고 겸손해야 됩니다. Và chúng ta cũng phải trở thành người khiêm tốn và hạ bản thân mình xuống. 자기를 버리고 정말 낮아져야 됩니다. Vứt bỏ đi cái tôi của bản thân mình và phải hạ mình xuống. 스스로 교만해지면 정말 서로 다툽니다. Nếu mà chúng ta làm cho bản thân chúng ta trở nên kiêu ngạo thì sẽ xảy ra những tranh cãi. 생각이 높아지면 시끄러워집니다. Nếu mà suy nghĩ của chúng ta trở nên cao ngạo thì đời sống của chúng ta cũng trở nên ồn ào. 교만한 사람들이 모이면은요 다투잖아요. Những cái người mà kiêu ngạo cùng nhóm họp lại với nhau thì sẽ xảy ra tranh cãi. 그 생각이 높아지는 겁니다. Bởi vì sao? Bởi vì suy nghĩ của mỗi người đều là những cái suy nghĩ rất là cao ngạo. 그 속에는 사랑이 없어요. Và ở trong cái nhóm đó thì không hề có tình yêu thương. 그러니까 시끄러운 거예요. Vì thế nên là trở nên ồn ào. 우리는 이 그리스도의 사랑 안에서 정말 겸손하고 낮아져야 됩니다. Chúng ta ở trong tình yêu thương của Đấng Christ, chúng ta phải khiêm tốn và phải thật hạ bản thân mình xuống. 그렇게 할 때 정말 예수님을 닮아가는 본받는 생활이 되고 그리고 우리는 점점 깨끗한 생활을 할 수 있는 겁니다. Phải như thế thì đời sống của chúng ta mới học theo được đời sống của Đức Chúa Giêsu và đời sống của chúng ta mới dần dần trở nên thanh sạch được. 이 말씀 앞에 자기 생각을 버려야 됩니다. Trước lời của Chúa thì chúng ta phải vứt bỏ đi cái tôi của bản thân mình. 우리는 신앙생활을 자기 열심으로 하는 거 아니잖아요. Đời sống đức tin không phải là do bản thân chúng ta nỗ lực chăm chỉ. 자기 의가 아니고 정말 하나님의 의로 우리는 신앙생활을 해야 됩니다. Không phải là bằng sự công chính của chúng ta mà bằng sự công chính của Đức Chúa Trời mà chúng ta có thể thực hiện được đời sống đức tin. 열심히 했는데 이렇게 말로 다 까먹을 수 있죠. Chúng ta nói rằng là chúng ta sẽ chăm chỉ nhưng chỉ một chốc lát sau chúng ta lại quên hết những cái lời đó. 그분에게는 영원한 상급 없습니다. Những cái người như thế thì sẽ không bao giờ có phần thưởng đời đời cho những người như thế. 사람에게 다 영광을 받아버리기 때문입니다. Và những cái người đó chỉ đón nhận cái vinh quang từ con người mà thôi. 그건 사랑으로 한 게 아니에요. 그거는 사랑으로 한 것이 아닙니다. Cái đó thì không phải là thực hiện theo cách của con người. 자기 열심입니다. Thực hiện theo cách con người, tự bản thân mình chăm chỉ. 우리가 선교를 하고 있습니다. 예, 여기서 선교를 하고 있잖아요. Chúng ta ở đây thì chúng ta giảng về lời của Chúa. 근데 그 전도의 문을 열어주시는 분은 누구이실까요? Thế nhưng cái người mà mở cánh cửa truyền giảng, mở cánh cửa giao giảng về lời của Chúa thì sẽ là ai ạ? 하나님이십니다. Đấy chính là Đức Chúa Trời. 네. 그러니까 바울 사도가 꿈에 마게도니아 사람들이 건너와서 우리를 도와주세요라고 꿈을 꿨잖아요. 네. 다음. 하나님이 그 문을 열어주십니다. Đức Chúa Trời là đấng sẽ mở cánh cửa đó. 그러면
우리는 그 사랑에 이끌려서 가서 이 복음을 전하는 겁니다. Vì thế chúng ta sẽ được dẫn dắt bởi tình yêu thương của Chúa và chúng ta sẽ đi rao giảng về lời của Chúa. 우리가 열심히 해야 되는 일들도 있죠. Chúng ta thì bản thân chúng ta cũng có những việc chúng ta phải làm thật chăm chỉ. 근데 우리의 열심이 아니라 정말 우리가 그 사랑에 이끌려서 이렇게 복음을 전하잖아요. Thế nhưng công việc này không phải do bản thân chúng ta chăm chỉ mà chúng ta sẽ được dẫn dắt bởi tình yêu thương của Đức Chúa Trời và chúng ta đi rao giảng về phúc âm của Chúa. 그처럼 우리는 모든 일에 정말 사랑을 더해야 됩니다. Thế nên ở trong mọi việc chúng ta cần phải yêu thương hơn nữa. Cần phải có tình yêu thương hơn nữa. 골로새서 3장 Sách Cô-lô-se đoạn 3 14절입니다. câu 14 ạ. câu 14. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng trên hết những điều này, 이 모든 것 위에 사랑을 더하라. 이는 온전하게 매는 띠니라. 예. 자, 이 모든 것 위에 사랑을 더하라라고 말씀하셨습니다. Nhưng trên hết những điều này phải mặc lấy tình yêu thương. 예. 이 모든 것 안에는 우리의 열심도 들어가죠. Ở trong tất cả mọi việc này thì chúng ta phải nỗ lực chăm chỉ. 근데 우리가 열심히 하는 것은 좋은데 근데 거기에 사랑을 더하라라고 말씀하십니다. Cái việc mà chúng ta nỗ lực chăm chỉ là cái việc rất tốt, nhưng mà ở trong đó thì chúng ta phải có tình yêu thương. 그러니까 우리가 사랑 안에서 열심히 하는 거예요. Và chúng ta thế nên chúng ta phải ở trong tình yêu thương và trong tình yêu thương đó chúng ta chăm chỉ, nỗ lực chăm chỉ. 이 사랑은 온전하게 매는 띠입니다. Và tình yêu thương chính là sợi dây liên kết của sự toàn hảo. 사랑이 없으면 이 끈은 이렇게 끊어지잖아요. Nếu mà không có tình yêu thương thì sẽ bị sự liên kết này sẽ bị đứt. 그래서 우리를 하나로 묶어주는 것이 이 사랑입니다. Và cái mà buộc chúng ta lại với nhau đó chính là tình yêu thương. 우리는 이 사랑이 없으면 나눠져요. Nếu mà không có tình yêu thương thì chúng ta sẽ bị chia rẽ. 그러면 하나님의 사랑은 우리 안에서 역사할 수 없습니다. Và như thế thì nếu không có tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời tình yêu thương của Đức Chúa Trời không có ở trong chúng ta thì Đức Chúa Trời sẽ không làm nên lịch sử của người được. 우리가 이 사랑으로 구원을 받았는데 이 사랑이 우리 안에 없다면 우리는 하나가 될 수가 없습니다. Chúng ta đã vì tình yêu thương của Đức Chúa Trời mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi, nhưng trong bản thân chúng ta không có tình yêu thương thì chúng ta không thể nào trở thành một được. 우리는 정말 이 사랑으로 묶여 있는지 우리는 정말 곰곰이 생각해봐야 됩니다. Chúng ta phải suy nghĩ thật kỹ liệu chúng ta có được trói buộc với nhau bằng sợi dây liên kết của tình yêu thương này hay không. 너희도 서로 사랑하라라고 예수님이 말씀하셨잖아요. Chúa có nói với chúng ta rằng các ngươi hãy yêu thương lẫn nhau. 우리는 압니다. 우리는 이제 이 말씀을 압니다. Chúng ta thì biết đến lời này của Chúa. 우리가 서로 사랑해야 되는 것도 알잖아요. Chúng ta cũng biết rằng chúng ta phải yêu thương lẫn nhau. 근데 나는 정말 서로 사랑하고 있습니까? Thế nhưng mà thật sự rằng chúng ta có đang yêu thương lẫn nhau hay không? 어떠십니까? Các bạn thấy như nào ạ? 정말 우리는 한 분 한 분을 위해서 생각하고 기도해야 되잖아요. Chúng ta thì vì từng người một chúng ta suy nghĩ và chúng ta cầu nguyện, đúng không ạ? 그분의 어려움이 있다면 서로 걱정하고. Ví dụ như người đó có khó khăn thì chúng ta cũng lo lắng cho nhau, cho người đó. 우리가 뭐 도와줄 일이 없다 하더라도 우리는 그분을 위해서 기도해 줄 수는 있잖아요. Dù chúng ta không thể nào giúp đỡ cho người đó, nhưng chúng ta lo lắng và chúng ta cầu nguyện cho người đó. 우리의 물질과 환경은 제한적입니다. Vật chất, hoàn cảnh, chúng ta có những giới hạn về vật chất và hoàn cảnh. 우리의 도움은 한계가 있잖아요. Và sự giúp đỡ của chúng ta nhiều lúc cũng chỉ có giới hạn. 그러나 이 기도는 한계가 없습니다. Thế nhưng mà sự cầu nguyện của chúng ta thì không hề có giới hạn. 이 사랑은 무한한 거잖아요. Và tình yêu thương sẽ là vô hạn. 그래서 우리는 이 사랑을 정말 구해야 됩니다. Thế nên chúng ta phải tìm kiếm tình yêu thương và coi trọng tình yêu thương. 하나님, 저에게 이 사랑을 주시옵소서. Đức Chúa Trời ơi, xin hãy ban tình yêu thương này đến cho chúng con.
다시 고린도전서 12장입니다. Sách Cô-rinh-tô đoạn 12 31절입니다. 12장 고린도전서 12장 đoạn 12 ạ. 31절. Câu 31. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희는 더욱 큰 은사를 사모하라. 내가 또한 제일 좋은 길을 너희에게 보이리라. 자, 우리는 더욱 큰 은사를 사모합니다. Chúng ta phải ước ao những ân tứ cao trọng hơn. 우리는 큰 일을 하기를 원하잖아요. Chúng ta thì muốn làm những công việc lớn lao. 그러잖아요. Đúng ạ. 그러나 예수님은 그렇게 말씀 안 하셨습니다. Thế nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì không hề nói với chúng ta như vậy. 뭐라고 말씀하셨어요? Đức Chúa Giêsu nói với chúng ta như nào? 작은 일에 충성하라고 말씀하셨습니다. Các ngươi hãy trung thành từ những việc nhỏ nhất. 작은 일. từ những việc nhỏ. 내가 먼저 작은 일에 충성하면 하나님은 나중에 큰 일을 주십니다. Chúng ta phải trung thành từ những cái việc nhỏ nhất thì sau đó Đức Chúa Trời mới ban những công việc lớn lao hơn cho chúng ta. 작은 일은 무엇입니까? Vậy những công việc nhỏ này là gì ạ? 이 책을 읽고 기도하는 거예요. Đọc sách này và cầu nguyện. 그거부터 시작하십시오. Chúng ta phải bắt đầu từ những cái việc đó. 그리고 모임에 오는 일입니다. Và là việc nhỏ tức là việc mà chúng ta đến những buổi nhóm như này. 수요 설교에 오고. Buổi đến nghe những bài giảng thứ tư. 주일 설교에 오고. Đến nghe những bài giảng hôm chủ nhật. 작은 일이잖아요. Đều là những việc nhỏ đúng không ạ? 그 작은 일을 잘하면 정말 하나님이 우리에게 더 큰 일들을 주십니다. Chúng ta phải làm tốt ở những việc nhỏ thì sau này Đức Chúa Trời mới ban cho chúng ta những công việc lớn hơn. 그러면 그 큰 일을 하기 위해서 또한 우리에게 능력을 주시잖아요. Và khi mà chúng ta đã làm được ban cho những công việc lớn lao hơn thì Đức Chúa Trời sẽ ban năng lực đến cho chúng ta. 지혜도 주시고. Và Đức Chúa Trời cũng ban trí tuệ đến cho chúng ta. 은혜를 주십니다. Ban cho chúng ta những ân huệ. 너희는 더욱 큰 은사를 사모하라. Chúa có nói với chúng ta rằng các ngươi hãy ước ao những ân tứ cao trọng hơn. 이 은사는 무엇입니까? Vậy những ân tứ cao trọng hơn này là gì? 나는 정말 재능이 많으면 좋겠다 생각하잖아요. Chúng ta nghĩ rằng nếu mà mình có thật nhiều tài năng thì thật là tốt biết bao. 어떤 분은 다른 나라 말을 잘하고. Giống như là những người khác có thể nói thật tốt những ngôn ngữ của nước khác. 어떤 분은 요리를 또 잘하고. Hay là có một người nào đó nấu ăn rất là tốt, rất là giỏi. 어떤 사람은 악기를 또 잘 다루고. Hay là có những người nào đó chơi nhạc cụ rất là giỏi. 어떤 사람은 글을 잘 쓰고. Có những người nào đó viết chữ rất là đẹp. 어떤 사람은 말을 잘하고. Có những người nào đó nói rất là hay. 저에게 하나도 없네요. Tôi thì không có một điều nào cả. 그러나 그런 것들을 가지고 싶어 하잖아요. Nhưng mà chúng ta đều mong ước rằng chúng ta có được những cái điều đó đúng không ạ? 그 재능들. Những cái tài năng đó. 탤런트. tài năng. 그런데 우리가 정말 사모해야 될 재능이 무엇일까요? Thế nhưng mà cái tài năng mà chúng ta phải ước ao nhất đó là gì ạ? 이 은사는 무엇입니까? Những cái ân tứ cao trọng này là gì ạ? 사랑입니다. Đấy chính là tình yêu thương. 사랑은 오래 참고. Tình yêu thương hay nhịn nhục. 사랑은 온유하며. Tình yêu thương hay nhu mì. 그러니까 오래 참고 온유한 그 마음을 사모하십니까? Chúng ta phải khao khát cái tấm lòng có tình yêu thương hay nhịn nhục và tình yêu thương hay nhân từ. 우리는 어떤 일에 대해서 막 잘하기를 원하잖아요. Chúng ta ở bất cứ việc gì chúng ta cũng đều mong muốn rằng chúng ta làm thật tốt. 근데 신앙적으로 내가 정말 오래 참는 사람이 되기를 원하십니까? Thế nhưng mà các bạn ở trong đời sống đức tin, các bạn có muốn trở thành một người có đời sống đức tin hay nhịn nhục nhân từ không ạ? 온유한 사람이 되기를 원하십니까? Các bạn có muốn trở thành một người nhu mì không ạ? 어렵습니다. Điều này rất là khó khăn đúng không ạ? 이건 쉽게 안 되지만 우리는 노력해야 돼요. Mặc dù điều này không hề dễ dàng nhưng mà chúng ta phải nỗ lực. 모세는 어떻습니까? Mô-se thì đã như thế nào ạ? 세상에서 가장 온유한 사람이다라고 하나님이 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã nói rằng ở trên thế gian này Mô-se là cái người có tấm lòng nhịn nhục, nhân từ nhất. 근데 전에 모세는요 분노 조절이 안 된 사람이었어요. Thế nhưng mà trước khi mà nhận sự cứu rỗi thì Mô-se là cái người mà đã không thể điều chỉnh được cái sự phẫn nộ của bản thân mình. 모세가 40살에 애굽에서 한 사람을 쳐 죽였죠. Mô-se thì khi mà ở Ai Cập thì đã giết chết một người Ai Cập.
화나는 것을 참지 못했습니다. Bởi vì sao? Bởi vì khi đó không điều chỉnh được cái sự phẫn nộ, sự cáu giận của mình. 근데 광야 40년을 생활하면서 모세는 바뀌었습니다. Thế nhưng Mô-se sau khi thực hiện đời sống ở trong hoang mạc 40 năm thì tính cách của mình đã hoàn toàn thay đổi. 모세는 양을 키우면서 양처럼 됐습니다. Mô-se sau khi chăn chiên thì tấm lòng của Mô-se đã thay đổi giống như là những con chiên. 그리고 모세 나이 80에 광야 40년을 생활을 했잖아요. Và Mô-se khi mà được 80 tuổi thì đã thực hiện đời sống của mình trong hoang mạc 40 năm. 모세가 애굽에서 장정 60만 명을 데리고 나왔습니다. Và Mô-se thì đã dẫn dắt 6 triệu người đi từ Ai Cập và thoát ra ngoài. 먼 길을 걸어갈 수 있는 사람이 60만 명입니다. 장정 어른이 60만 명입니다. Và Mô-se thì đã dẫn dắt 600.000 người thoát khỏi Ai Cập và đi về một vùng đất rất xa. 거기에는 또 여자도 있겠죠? Tất nhiên là ở trong cái 600.000 người đó cũng có cả phụ nữ, 노인도 있고, cũng có những người già, 아이도 있을 겁니다. cũng có cả trẻ em. 그래서 우리는 약 200만 명의 사람이 애굽에서 나왔다라고 말합니다. Và khi đó thì có nói rằng khoảng 200 triệu người đã đi ra khỏi Ai Cập. 2 triệu người đã đi ra khỏi Ai Cập. 그런데 그 40년 동안 살면서요, 모세가 화나는 일들이 얼마나 많았겠습니까? Và trong vòng 40 năm sống ở hoang mạc như thế, tất nhiên Mô-se cũng có rất là nhiều việc làm khiến cho Mô-se nổi cáu. 이 백성들이 날마다 이 모세를 원망했잖아요. Cái dân sự này thì hàng ngày oán giận lên Mô-se. 여기는 먹을 것이 없다. Nói với Mô-se rằng ở đây chẳng có gì để ăn cả, cũng không có nước. 너 왜 우리 데리고 나와서 우리 죽게 하느냐? Tại sao ngươi lại dẫn chúng ta đến vùng đất này và để chúng ta chết ở đây? 하나님이 어디 있느냐? Đức Chúa Trời ở đâu? 그래서 나중에 금송아지를 만들었잖아요. 금송아지. Và sau này dân sự đó đã làm một con bò vàng. 모세가 시내산에 40일 동안 있는 동안 이 아론을 꼬셔가지고 금송아지를 만들었습니다. Và trong 40 năm ở trong hoang mạc đó để dụ dỗ quyến rũ Mô-se thì dân sự này đã làm một con bò bằng vàng. 모세를 원망하는 것은 하나님을 원망하는 거잖아요. Cái việc mà dân sự này oán hận lên Mô-se cũng là oán hận lên Đức Chúa Trời. 그런 일들이 얼마나 많았겠습니까? Những cái việc như thế thì đã xảy ra nhiều, biết bao nhiêu. 하나님도 이 백성들을 포기하려고 했어요. Và khi đó thì Đức Chúa Trời đã từ bỏ cái dân này. 너희들 다 죽이고 내가 다시 시작하겠다. Và Đức Chúa Trời nói rằng ta sẽ giết chết các người và ta sẽ bắt đầu bằng một dân sự 근데 khác. 모세가 기도했죠. Thế nhưng lúc khi đó Mô-se đã cầu nguyện. 하나님 안 됩니다. Đức Chúa Trời ơi, không được như thế. 하나님이 다시 용서해 주셨잖아요. Và sau đó thì Đức Chúa Trời đã tha thứ hết mọi tội lỗi cho dân sự đó. 모세는 정말 점점 온유한 사람이 되었습니다. Mô-se thì dần dần đã trở thành người có tấm lòng nhu mì. 우리도 그러잖아요. Chúng ta cũng phải như vậy. 우리도 전에는 분노 조절이 안 된 사람이었습니다. Chúng ta trước đây thì đã là người mà không thể nào điều chỉnh được cái sự phẫn nộ của bản thân. 물론 지금도 그러긴 한데. Tất nhiên là bây giờ chúng ta cũng có thể như 근데 vậy. 이게 온유한 사람으로 이게 점점 바뀌어져 가야 돼요. Thế nhưng mà chúng ta dần dần chúng ta phải trở thành người có tấm lòng nhu mì. 그게 신앙의 변화입니다. Đấy chính là sự biến hóa của đời sống đức tin của chúng ta. 믿음의 성장이에요. Đấy chính là sự trưởng thành của đức tin. 그게 장성한 사람이 돼가는 겁니다. Cái việc đó là việc chúng ta trở thành những người trưởng thành. 단단한 식물을 먹을 수 있는 거예요. Những người trưởng thành thì những người có thể ăn được những thức ăn cứng. 그러니까 예를 들어서요, 아무리 이렇게 쿡 찔러도요, 끔찍을 안 하는 거예요. Ví dụ như là người khác dù có đâm chọc chúng ta thì chúng ta cũng không hề lay chuyển. 네? 누가 나를 콱 찔러요. Ví dụ như ai đó đâm vào chúng ta. Đau quá. 아프겠죠. Rất là đau đúng không ạ? 근데 참아야 돼요. Thế nhưng mà chúng ta phải chịu đựng. 그게 사랑이잖아요. Đó chính là tình yêu thương. 그게 오래 참는 거고. Và cái việc đó là việc chúng ta nhẫn nhịn chịu đựng. 온유입니다. Và đó chính là cái việc chúng ta nhu mì. 예수님을 보십시오. Đức Chúa Giêsu sẽ nhìn vào chúng ta. 예수님은 입을 열지 않으셨습니다. 입을 안 열으셨어요.
Đức Chúa Giêsu cũng đã có khi đã không hề mở miệng mình ra. 잠깐 봅시다. 여기 잡고 이사야. Chúng ta sẽ giữ lại cái trang này ạ, và mở sách Ê-sai 53장 trang 50, đoạn 53. câu 7 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그가 곤욕을 당하여 괴로울 때도 그 입을 열지 아니하였으며 마치 도도장으로 끌려가는 어린 양과 텔깎는 자 앞에 잠잠한 양같이 그 입을 열지 아니하였도다. 그 입을 열지 아니하였도다. Ở đây có nói rằng người không hề mở miệng. 이게 온유잖아요. Đây chính là sự nhu mì đúng không ạ? 온유는 무엇입니까? Vậy sự nhu mì ở đây là gì ạ? 자기 일을 입 다물고 묵묵히 하는 거예요. 자기 일을 묵묵히 이렇게 성실하게 하는 겁니다. Cái việc mà chúng ta nhu mì là chúng ta sẽ không chúng ta sẽ chịu đựng và không hề mở miệng. 네. 예수님은 곤욕을 당하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã bị ngược đãi và bị khốn khổ. 근데 괴로울 때도 그 입을 열지 않았습니다. Thế nhưng dù bị ngược đãi và khốn khổ nhưng Ngài cũng không hề mở miệng. 예수님을 얼마나 많이 찔렀습니까? Đức Chúa Giêsu thì đã bị làm cho bị trọng thương rất là nhiều. 우리는 정말 이 큰 은사를 사모해야 됩니다. Chúng ta phải trở thành người ao ước những ân tứ cao trọng. 정말 그 원망하는 마음을 버리고 Chúng ta phải bỏ đi tấm lòng oán hận, 불평하는 마음을 버리고 bỏ đi tấm lòng mà bất bình, 악평하는 마음을 버리고 bỏ đi tấm lòng gian ác. 교회에 원망하시면 안 됩니다. Nếu chúng ta oán giận lấy hội thánh thì không được. 형제 자매들 이렇게에게 불평하면 안 됩니다. Nếu chúng ta bất bình với các anh chị em cũng không được. 뒤에서 욕하시면 안 돼요. Nếu chúng ta lén mắng nhiếc người đó ở sau lưng cũng không được. 그건 사랑이 아닙니다. Đấy không phải là tình yêu thương. 내가 잘못한 거지 교회가 잘못한 겁니까? Đấy, việc mà sai trái là do chúng ta làm sai hay là do hội thánh làm sai? 여러분 곰곰이 생각해 보세요. Các bạn hãy thử suy nghĩ một cách kỹ càng. 아까 말씀드렸죠? Giống như là lúc 이 nãy tôi đã 교회는 chia sẻ. 거룩한 곳입니다. Hội thánh là một nơi rất là thánh khiết. 죄가 들어오면 안 돼요. Nếu mà tội lỗi đi vào trong hội thánh thì không 근데 được. 나 때문에 Nhưng bởi vì chúng ta 내가 잘못해서 죄가 들어오면 되겠습니까? Bởi vì chúng ta đã sai trái nên là tội lỗi đã đi vào trong hội thánh. 안 돼요. Nếu mà như thế thì không được. 그리고 우리는 생활하면서 정말 원망하면 안 됩니다. Và chúng ta thực hiện đời sống sau đó chúng ta oán hận, như thế thì không được. 원망하는 일 때문에 많은 사람들이 광야에서 죽었잖아요. Bởi vì sự oán hận mà trước đây đã có rất là nhiều người phải chết ở trong hoang mạc. 정말 사랑으로 이 모든 일에 정말 사랑을 더하고 우리는 마음이 정말 온유해야 됩니다. Vì thế trong tất cả mọi việc chúng ta càng phải yêu thương hơn và chúng ta phải nhu mì chịu đựng mọi việc. 다시 고린도전서 12장 31절입니다. Sách Cô-rin-tô đoạn 12. Liệt cho này. 31절. Đoạn 12 câu 31 ạ. Sách Cô-rin-tô nhất đoạn 12 câu 31. 너희는 더 큰 은사를 사모하라. 내가 또한 제일 좋은 길을 너희에게 보이리라. Hãy ước ao những ân tứ cao trọng hơn. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho anh em con đường còn tuyệt diệu hơn nữa. 우리가 하나님을 사랑하는 사람이 되면
하나님은 나에게 가장 좋은 길을 보여주십니다. Nếu chúng ta trở thành người yêu thương Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ ban cho chúng ta những con đường còn tuyệt diệu hơn nữa. 우리는 하나님을 사랑하는 사람이 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành người có tấm lòng yêu thương lên Đức Chúa Trời. 그 말은 말씀을 사랑하는 사람이 돼야 됩니다. Giống như lời đó thì chúng ta phải trở thành người có tấm lòng yêu thương những lời của Chúa. 우리에게 더 큰 사랑이 있기를 정말 바랍니다. Chúng ta phải trở thành người khát khao tình yêu thương lớn hơn, cao trọng hơn. 자, 너희는 더욱 큰 은사를 사모하라 라는 말을 바꾸면 너희는 더욱 하나님을 사모하라 라는 말입니다. Nếu mà cái lời nói hãy ước ao những ân tứ cao trọng hơn, chúng ta cũng có thể đổi nói thành rằng các ngươi hãy yêu thương Đức Chúa Trời hơn. 너희는 더욱 큰 사랑을 사모하라. Các ngươi hãy ao ước những tình yêu thương lớn hơn. 그리고 너희는 더욱 말씀을 사모하라. Và các ngươi hãy ước ao và yêu thương lời của Chúa hơn. 우리는 말씀 듣는 일을 사모해야 됩니다. Chúng ta phải khao khát và ao ước cái việc mà chúng ta có thể nghe lời của Chúa. 순전하고 신령한 이 젖을 정말 날마다 사모해야 됩니다. Chúng ta phải khát khao lời của Chúa giống như là đứa bé khát khao sữa mẹ thiêng liêng và thuần khiết. 여러분, 수요 설교와 주일 설교를 얼마나 사모하십니까? Các bạn thì yêu thích những buổi giảng thứ tư và chủ nhật như bao nhiêu ạ? 정말 말씀을 사모하십니까? Các bạn thật sự có yêu thương khao khát lời của Chúa không? 아니면 영화를 보는 사람처럼 귀를 즐겁게 하는 그 말을 사모하십니까? Hay là các bạn khi lắng nghe lời của Chúa thì giống như là những cái người xem phim và chỉ yêu thích những cái lời mà làm cho đôi tai của mình cảm thấy vui vẻ. 그 사람은 말씀을 사람의 말로 듣는 분입니다. Những cái người đó khi lắng nghe lời của Chúa thì chỉ lắng nghe lời của Chúa giống như lời của con người mà thôi. 이 말씀을 인간적으로 듣고 비평하며 감상하는 사람입니다. Và những người đó trở thành những người có cảm xúc và khi nghe lời của Chúa thì chỉ giống như là nghe lời của con người mà thôi. 우리는 수요 설교, 주일 설교를 정말 한 말씀 한 말씀을 사모하며 하나님의 말씀으로 들어야 됩니다. Chúng ta khi nghe bài giảng thứ tư và chủ nhật thì chúng ta phải yêu thích và khao khát từng lời của Chúa. 그리고 이 말씀대로 우리는 살아가야 됩니다. Và chúng ta phải sống theo những gì mà Chúa đã ghi. 우리는 말씀을 아는 것이 중요한 게 아니라 말씀을 행하는 것이 중요한 겁니다. Cái việc mà chúng ta biết đến lời của Chúa đã quan trọng, nhưng cái việc chúng ta hành động theo lời của Chúa còn quan trọng hơn. 물론 말씀을 알아야 행할 수가 있죠. Đương nhiên là chúng ta phải biết đến lời của Chúa thì chúng ta mới có thể hành động được. 그래서 우리는 이 말씀을 많이 알아야 됩니다. Thế nên chúng ta phải biết nhiều về lời của Chúa hơn. 예를 들면요. ví dụ ạ. 우리가 일하다 보면요. 뭐 공부하다 보면 수요 설교에 늦을 때가 있습니다. Ví dụ như chúng ta học hành và làm việc thì cũng có những cái buổi thứ tư chúng ta đến muộn. 그러면 우리는 어떻게 합니까? Vậy thì lúc đó chúng ta sẽ như nào ạ? 피곤하고 시간도 늦고 chúng ta mệt mỏi và thời gian thì lúc đấy thì cũng đã muộn rồi. 지금 이제 교회 가면 끝나겠다라고 생각합니다. Và nghĩ rằng bây giờ mà đi đến hội thánh thì đã kết thúc bài giảng rồi. 그럼 어떻게 해야 될까요? Vậy thì lúc đấy sẽ như nào ạ? 집에 가야 될까요? Lúc đấy các bạn sẽ đi về nhà ạ? 아닙니다. Không ạ. 정말 10분을 듣더라도 오셔야 됩니다. Kể cả có muộn chỉ còn lại 10 phút nữa thôi thì các bạn cũng vẫn phải đến hội thánh. 말씀이 끝나고 기도만 하더라도 오셔서 참여하셔야 됩니다. Kể cả lúc đó bài giảng đã kết thúc rồi nhưng các bạn chỉ đến và cùng cầu nguyện thì các bạn cũng vẫn phải đến hội thánh để tham dự cùng. 말씀을 듣는 것도 중요합니다. Tất nhiên là cái việc mà chúng ta có thể nghe được hết bài giảng cũng là quan trọng. 그러나 그거는 하나님의 말씀을 사모하는 그 마음의 표현이잖아요. Thế nhưng mà chúng ta phải biểu hiện cái tấm lòng rằng chúng ta khao khát yêu thích lời của Chúa. 그 말씀을 다 들으면 좋습니다. Tất nhiên việc mà chúng ta nghe hết bài giảng là quan trọng. 우리에게 은혜가 되고 그 말씀으로 힘을 얻어서 또 한 주간 또 신앙생활을 잘할 수 있습니다. Thông qua lời của Chúa thì chúng ta có thể nhận ân huệ và chúng ta nhận được sức mạnh để chúng ta có thể thực hiện đời sống của chúng ta một tuần sau đó. 그러나 중요한 것은 무엇일까요? Thế nhưng quan trọng nhất là điều gì ạ? 하나님은 나의 마음을 알고 싶어 하십니다. Đức Chúa Trời muốn biết tấm lòng của chúng ta. 내가 그 말씀을 사모하는지
안 그러는지. Đức Chúa Trời muốn biết rằng tấm lòng của chúng ta có khao khát lời của Chúa hay là không. 모임에 오는지 안 오는지 그 마음을 알고 싶으신 거예요. Đức Chúa Trời muốn biết rằng tấm lòng của chúng ta có muốn đến các buổi nhóm hay là không. 그 명령을 지키는지 아니 지키는지 알고 싶어 하십니다. Đức Chúa Trời muốn biết rằng chúng ta có giữ gìn các mệnh lệnh của Đức Chúa Trời hay là không. 우리에게는 급하고 중요하고 바쁜 일들이 있습니다. Tất nhiên chúng ta trong đời sống của chúng ta thì cũng có những việc rất là gấp gáp và bận rộn. 근데 그 일을 더 먼저 생각하는지 아니면 하나님을 더 먼저 생각하는지 하나님은 알고 싶으신 거예요. Đức Chúa Trời muốn biết tấm lòng của chúng ta rằng chúng ta sẽ nghĩ đến những cái việc đó trước tiên hay là chúng ta sẽ nghĩ đến Đức Chúa Trời trước tiên. 우리에게는 하나님보다 더 중요한 건 없잖아요. Đối với chúng ta thì không có một điều gì quan trọng hơn là Đức Chúa Trời. 이 말씀보다 더 중요한 일은 없습니다. Và không có một việc gì quan trọng hơn lời của Chúa. 그래서 우리는 지혜롭게 생활 가운데 선택을 잘 하셔야 됩니다. Thế nên chúng ta thực hiện đời sống của chúng ta và chúng ta phải lựa chọn một cách trí tuệ. 말씀을 듣는 일도 중요하지만 정말 그 오고자 하는 발걸음 그 생각이 더 중요하다라고 생각합니다. Và tôi nghĩ rằng cái việc mà chúng ta đến đây để lắng nghe bài giảng về lời của Chúa cũng quan trọng, nhưng cái việc chúng ta mang theo tấm lòng muốn đến hội thánh để nghe lời của Chúa là còn quan trọng hơn. 10분을 듣더라도 그 말씀을 듣고 싶어 하는 그 마음이 더 중요한 거잖아요. Dù là muộn chỉ còn 10 phút nữa thôi, nhưng chúng ta đem theo tấm lòng muốn đến để lắng nghe lời Chúa thì cái tấm lòng đó còn quan trọng hơn. 하나님은 그걸 보십니다. Đức Chúa Trời sẽ nhìn vào những thứ đó. 우리가 수요설교를 듣다 보면요 피곤하잖아요. Khi mà chúng ta nghe bài giảng thứ tư thì đôi lúc chúng ta cũng cảm thấy mệt mỏi. 자고 졸고 다른 생각을 합니다. Chúng ta cảm thấy buồn ngủ và chúng ta có những cái suy nghĩ khác đi. 근데 이제 듣다 보면 한 30분이 지나면요 이제 말씀에 쭉 이렇게 들어가잖아요. Và chúng ta nghe và sau 30 phút sau thì lời của Chúa đi thẳng vào sâu tấm lòng chúng ta. 나중에는 정신을 차리고 이제 말씀을 잘 듣잖아요. Và sau đó thì chúng ta lấy lại tinh thần và chúng ta lắng nghe lời Chúa thật kỹ. 그러면 이제 계속 말씀 들으면서 은혜를 받습니다. Và khi chúng ta lắng nghe lời của Chúa thì chúng ta nhận được ân huệ. 어떨 때는요 뒤에 말씀들이요 더 은혜가 될 때가 많습니다. Và cũng có khi sau lời của Chúa thì chúng ta nhận được rất là nhiều ân huệ. 끝까지 듣는 사람, 인내하고 듣는 사람에게 은혜가 주어지는 겁니다. Chúa có nói rằng những cái người mà lắng nghe lời của Chúa đến tận cùng, những người nhẫn nại lắng nghe lời của Chúa đến tận cùng thì những người đó sẽ được ban ân huệ. 피곤하지만 잘 견디면서 듣다 보면 은혜가 되잖아요. Chúng ta dù có mệt mỏi nhưng mà chúng ta nhẫn nại, chúng ta nghe đến tận cùng thì chúng ta sẽ được nhận ân huệ. 그래서 여기 7절에 모든 것을 견디느냐라고 말씀하시잖아요. Thế nên ở trong câu 7 Chúa có nói với chúng ta rằng các người hãy nhẫn nhịn trong mọi sự. 여러분 말씀 듣는 일을 가장 중요하게 생각하셔야 됩니다. Các bạn phải nghĩ rằng việc chúng ta đến và lắng nghe lời của Chúa là việc quan trọng nhất. 왜요? Tại sao ạ? 이 말씀이 곧 하나님이시니라. Bởi vì những lời này chính là Đức Chúa Trời. 나의 생활에 가장 중요한 분은 하나님이십니다. Và trong đời sống của chúng ta, đấng quan trọng nhất đó chính là Đức Chúa Trời. 그분은 나의 소망이시잖아요. Đức Chúa Trời chính là niềm hy vọng của chúng ta. 나의 소유는 무엇입니까? 나의 소유는 무엇입니까? Và ai là đấng sở hữu chúng ta? 1억 동입니까? 1억 동. 나의 소유, 나의 재산. Chúng ta thì sở hữu cái gì ạ? 1억 동입니까? 100 triệu ạ, 1 tỷ ạ. 아니 10억 동? Hay là 10 tỷ? 네, 아닙니다. Không ạ. 나의 소유는 하나님이십니다. Cái mà chúng ta sở hữu đấy chính là Đức Chúa Trời. 그분이 나를 도와주시잖아요. Và đấng đó sẽ giúp đỡ cho chúng ta. 천지를 지으신 하나님에게서 나의 도움이 오는 겁니다. Sự giúp đỡ của chúng ta là đến từ Đức Chúa Trời, là đấng sáng tạo nên vũ trụ này. 그래서 우리는요 이 말씀을 읽고 듣고 외우는 일은요 정말 중요한 거예요. Thế nên cái việc mà chúng ta đọc lời của Chúa, nghe lời của Chúa và học thuộc về lời của Chúa là cái việc rất là quan trọng.
감동이 되는 말씀들은 또 암송하고. Những cái lời mà của ghi chép chúng ta cảm thấy cảm động thì chúng ta phải học thuộc những cái lời đó. 암송은 주일만 하는 게 아닙니다. Việc học thuộc những câu gốc ở trong Kinh Thánh không chỉ để dành cho Chủ nhật, 날마다 하셔야 됩니다. mà chúng ta phải thực hiện nó hàng ngày. 다윗은 고백했잖아요. David thì đã bộc bạch như này ạ. 이 율법을 즐거워하여 주야로 묵상하는다라고 말씀하셨습니다. David thì có nói rằng yêu thích vui thích ở trong luật pháp của Chúa và 암송을 잘하려면요. suy nghĩ hồi tưởng về luật pháp của Chúa. 암송 잘하려면 어떻게 될까요? Để học thuộc những câu gốc trong Kinh Thánh thật tốt thì chúng ta phải làm như nào ạ? 말씀이 즐거워야 됩니다. Chúng ta phải có sự yêu thích ở trong lời của Chúa. 그러면 읽고 또 읽잖아요. Vì thế, nếu mà có sự yêu thích trong lời của Chúa thì chúng ta sẽ đọc nữa, đọc và đọc nữa. 읽다 보면요 외워져요. Đọc nữa, sau đó chúng ta sẽ thuộc. 예를 들어서 ví dụ ạ, 창세기 1장 1절. sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Ban đầu Đức Chúa Trời sáng tạo nên trời và đất. 외우시잖아요. Các bạn đã thuộc câu đấy đúng không ạ? 외우세요 한 거 아니잖아요. 외우세요라고 말한 거 아니잖아요. Không phải là tôi nói với các bạn rằng hãy học thuộc đi. 근데 읽다 보니까 thế nhưng mà chúng ta cứ đọc. 또 집회마다 듣잖아요. Và thông qua những cái buổi truyền giảng chúng ta nghe rất là nhiều. 많이 읽고 많이 들으니까 그냥 저절로 외워져 버렸잖아요. Chúng ta đọc nhiều, chúng ta nghe nhiều và tự động nó được ghi nhớ ở trong đầu của chúng ta. 많이 읽으시면 돼요. Chỉ cần các bạn đọc nhiều thôi là được. 많이 듣고. và lắng nghe thật nhiều. 그래서 우리는요. 정말 이 말씀 듣는 일을 가장 중요하게 생각하셔야 됩니다. Thế nên chúng ta phải nghĩ rằng cái việc chúng ta đọc về lời của Chúa là việc quan trọng nhất. 이 말씀은 사랑입니다. Và chúng ta phải yêu thương, có tình yêu thương. 그래서 그 중에 제일은 사랑인 거예요. Và trong số những điều đó, điều cao trọng hơn cả đó chính là tình yêu thương. 다시 말하면 나의 신앙생활 속에 가장 중요한 것은 사랑입니다. Và nói lại thêm một lần nữa thì trong đời sống đức tin của chúng ta, điều quan trọng hơn cả đó chính là tình yêu thương. 말씀. Lời của Chúa. 말씀이 나의 신앙생활에 가장 중요해요. Và lời của Chúa cũng là điều cao trọng trong đời sống đức tin của chúng ta. 자, 마지막으로 이제 한 가지만 말씀드리겠습니다. Và cuối cùng thì tôi sẽ nói thêm một điều nữa. 누가복음 10장. Sách Luca đoạn 10. (38절입니다) câu 38 ạ. 누가복음 10장. Sách Luca đoạn 10. 110쪽입니다. trang 86 ạ. 자, 38절. câu 38 ạ. 부터 42절까지. từ câu 38 đến câu 42. 우리 함께 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 저희가 갈 때에 예수께서 한촌에 들어가시매 마르다라 이름하는 한 여자가 자기 집으로 용접하더라. 그에게 마리아라 하는 동생이 있어 주의 발 아래 앉아 그의 말씀을 듣더니 마르다는 준비하는 일이 많아 마음이 분주한지라. 예수께서 나아가 가로되 주여 내 동생이 나 혼자 일하게 하는 것을 생각지 아니하시나이까. 저를 명하사 나를 돌아오라 하소서. 주께서 대답하여 가라사대 마르다야 내가 많은 일로 염려하고 근심하나 그러나 몇 가지만 하든지 혹 한 가지만이라도 족하니라. 마리아는 이 좋은 편을 택하였으니 빼앗기지 아니하리라 하시니라. 이 마리아는 유명한 사람이잖아요. Ở đây có nhân vật Maria là một người rất là Mary là người rất nổi tiếng. 그런데 자 여기 읽어보면 자 예수님이 길을 걸어가셨습니다. Chúng ta đọc ở đoạn này thì chúng ta thấy rằng Đức Chúa Giêsu thì đang đi trên đường. 그래서 예수님이 한촌에 들어가셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã ghé vào một làng. 그리고 마르다라는 한 여자가 자기 집으로 이제 영접했습니다. Và có một người phụ nữ tên là Ma-thê đã đến tiếp đón Đức Chúa Giêsu vào nhà của mình. 예수님이 이제 이 마리아 마르다의 집을 신방하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã đến thăm nhà của Mary và Ma-thê. 이제 그리고 이제 지금 예수님이 계속 말씀하고 계셔요. Và lúc đó thì Đức Chúa Giêsu đến thăm nhà của Mary và Ma-thê và đã nói về lời của mình. 근데 마리아는 이제 예수님 발 앞에 앉아서 말씀을 듣고 있습니다. Và Mary thì ngồi dưới chân Chúa và lắng nghe lời của Chúa. 예, 근데 마르다는요 이제 음식을 하고 정말 이제 일을 많이 하고 있습니다. Thế nhưng còn nhận Ma-thê thì sao ạ? Ma-thê chuẩn bị thức ăn và làm hết việc nọ việc kia. 예,
근데 일이 많으니까요. 마음이 막 바쁩니다. Bởi vì Ma-thê làm hết việc nọ việc kia nên tấm lòng rất là bận rộn. 결국 이제 마르다가 화가 났어요. Và cuối cùng thì Ma-thê đã nổi giận với lại Mary. 그리고 예수님에게 이제 말합니다. Và Ma-thê đã nói với Đức Chúa Giêsu như này ạ. 예수님, Chúa ơi, 생각 있으십니까? Đức Chúa Giêsu có suy nghĩ gì không ạ? 지금 제가 일하는 거 안 보이십니까? Đức Chúa Giêsu không nhìn thấy con đang làm rất là nhiều việc hay sao? 저 혼자 일하고 있는 거 안 보이세요? Con đang phải làm một mình đây, Đức Chúa Giêsu không nhìn thấy hay sao? 마리아 여기서 지금 놀고 있는데 Mary thì chỉ ngồi chơi thôi. 왜 가만히 계십니까? Tại sao Mary ngồi im như thế? 이제 화가 나가지고 이제 막 따지고 있습니다. Tại sao Chúa lại để im như thế? Và lúc đấy Ma-thê thì nổi cáu lên và nổi giận lên. 이 마르다의 눈에는요, 이 마리아가 놀고 있는 것처럼 보이죠. 놀고 있는 것처럼 보입니다. Tại vì Mary chỉ ngồi dưới chân Chúa và lắng nghe lời của Chúa, nên là Ma-thê nhìn vào Mary và nghĩ rằng là Mary chả làm việc gì cả. 아마 이렇게 했을지도 몰라요. 마르다가 이 마리아의 등짝을 탁 때리면서 너 이리 나와. Có khi 뭐 하고 있어, ở đây 지금? không ghi chép, nhưng có khi lúc đó đã xảy ra việc là Ma-thê đánh vào lưng Mary và nói rằng là lại đây giúp chị. 바빠 죽겠는데 너 여기서 지금 뭐 하고 있냐고. Chị đang bận như này mà em lại ngồi như thế à? 그렇게 했을지도 모르겠죠. Cũng có thể xảy ra những cái việc như thế. 그 말씀은 없으니까. Thế nhưng mà ở trong đây không ghi chép như vậy ạ. 근데 예수님이 말씀하셨습니다. Thế nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì đã nói như này. 마르다야, 마르다야. Ma-thê à. 네가 많은 일로 염려하고 근심하나. Con lo lắng và bối rối về nhiều việc. 근데 42절에 Thế nhưng ở trong câu 42 ạ. 그러나 몇 가지만 하든지 혹 한 가지만이라도 족하니라. Nhưng chỉ có một việc cần mà thôi, Mary đã chọn phần tốt. 근데 너 한 가지가 너 열심히 하는데 한 가지가 너 부족해. Con mặc dù đã chăm chỉ rồi nhưng con lại thiếu sót một điều. 근데 마리아는 이 좋은 편을 택했다라고 말씀하십니다. Thế nhưng mà Chúa nói rằng Maria đã chọn lấy phần tốt. 무엇이 부족할까요? Vậy thì Ma-thê thiếu sót ở điều gì ạ? 마르다는 말씀을 안 들었습니다. 마르다는 Ma-thê thì đã không ngồi và lắng nghe lời của Chúa. 말씀 안 들었어요. Ma-thê thì đã không hề lắng nghe lời của Chúa. 이 마르다의 마음속에는 사랑이 없었습니다. Bởi vì sao? Bởi vì trong tấm lòng của Ma-thê không có tình yêu thương. 그런데 이 마리아는 나중에 예수님 발에 비싼 향유를 부었습니다. Và sau này Mary thậm chí đã mua cái dầu thơm đắt tiền và sức lên chân cho Đức Chúa Giêsu. 잠깐 볼까요? 마태복음 Sách Matthew 26장 đoạn 16 13절. đoạn 16 câu 23. 마태복음 26장 13. Đoạn 26 á. 아니 16. 13절. Câu 13. Matthew đoạn 26 câu 13. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 내가 진실로 너희에게 이르노니 온 천하에 어디서든지 이 복음이 전파되는 곳에는 이 여자의 행한 일도 말하여 저를 기념하리라 하시니라. 자, 복음이 전파되는 곳마다 이 마리아가 행한 일들이 기념될 것이다. Chúa có nói rằng bất cứ khi nào giao giảng về phúc âm của ta thì việc mà người phụ nữ này đã làm sẽ được nhắc đến để tưởng nhớ người đó. 얼마나 영광스러운 일이에요. Đây là một cái việc vinh quang biết bao nhiêu. 그러잖아요. Không phải như vậy ạ. 이 마리아는 아직도 유명한 사람이 있잖아요. Maria đến tận bây giờ thì vẫn là một người nổi tiếng. 그런데 마리아는 지금도 기억하고 기념하며 유명하잖아요. Maria đến tận bây giờ vẫn được mọi người nhớ đến và vẫn được mọi người tưởng nhớ và kỷ niệm đến. 마르다에 대한 이야기는요 뒤에 안 나옵니다 이제. Thế nhưng mà nhân vật Ma-thê thì sao ạ? Nhân vật Ma-thê thì sau này không hề được nhắc đến. 자, 예수님이 나에게도 말씀하십니다. Đức Chúa Giêsu thì đã nói với chúng ta. 마르다야, 네가 염려하고 근심하며 마음이 바쁜데 정말 한 가지가 부족하다. Đức Chúa Giêsu thì đã nói với Ma-thê rằng Ma-thê à, con thì lo lắng bối rối về nhiều việc nhưng con lại thiếu mất một điều.
나에게도 똑같이 말씀하십니다. Cái lời nói mà Đức Chúa Giêsu nói với Ma-thê cũng chính là lời nói mà Đức Chúa Giêsu nói với chúng ta. 나는 어떻습니까? Chúng ta như thế nào ạ? 말씀 듣는 것보다 다른 일들이 더 바쁜 게 있습니까? So với việc chúng ta đến lắng nghe lời của Chúa thì chúng ta lại bận rộn về những cái việc khác ạ. 그 일에 더 바쁘지 않습니까? Liệu chúng ta không bận rộn về những việc khác hơn là lắng nghe lời của Chúa hay sao? 우리는 많은 일들로 염려하고 걱정하고 마음이 바쁘잖아요. Chúng ta thì tấm lòng của chúng ta luôn luôn bận rộn và bối rối về những cái việc khác. 우리 한번 생각해 보세요. Chúng ta phải thử suy nghĩ một lần. 나에게 정말 한 가지가 부족하지 않는가? Suy nghĩ rằng liệu chúng ta có thiếu một điều gì đó hay không? 이 마리아는 말씀을 잘 들었습니다. Và chúng ta phải giống như Maria lắng nghe lời của Chúa thật 그 안에 kỹ. 사랑이 있었어요. Và trong đó phải có tình yêu thương. 그러니까 그 비싼 향유를 깨가지고 예수님 발에 부었습니다. Thế nên bởi vì có tình yêu thương nên Marie mới có thể mua cái dầu thơm đắt tiền và sức lên chân cho Đức Chúa Giêsu. 여기서 우리는 뭘 생각할 수 있을까요? Ở đây chúng ta phải suy nghĩ về điều gì ạ? 그 사랑이 있어야 희생하고 헌신할 수 있는 거예요. Chỉ phải có tình yêu thương thì chúng ta mới có thể hy sinh và cống hiến hết mình được. 말씀을 들어야 열심히 하는 백성이 되는 겁니다. Phải lắng nghe lời của Chúa thì chúng ta mới có thể trở thành một dân thuộc Chúa và sống chăm chỉ được. 사랑이 없는 사람에게 열심히 하세요. 안 됩니다. Nếu mà chúng ta nói với cái người không có tình yêu thương rằng hãy chăm chỉ đi thì người đó sẽ không hề chăm chỉ được. 말씀을 안 듣는 사람에게 왜 교회 안 나오세요? 신앙생활 안 하세요? 라고 말해봐야 아무 소용이 없습니다. Nếu chúng ta nói với cái người không có tình yêu thương rằng hãy đến hội thánh đi, hãy đến chăm chỉ nghe lời của Chúa đi, chúng ta dù có nói với những người đó bao nhiêu lần thì cũng không hề có tác dụng gì cả. 힘이 없는데 어떻게 이렇게 열심히 합니까? Những cái người đó không hề có sức lực, không hề có sức mạnh thì làm sao mà có thể thực hiện được? 열심히 당장 나옵니까? Liệu có chăm chỉ luôn được hay không? 아닙니다. Không được đâu ạ. 시간이 이렇게 지나고 이제 시간이 필요합니다. Thời gian phải có thời gian trôi qua đi, phải cần có thời gian thì mới có thể chăm chỉ lên được. 신앙생활의 맛을 알아가면서 그 열심이 나오잖아요. 신앙생활을 되게 하면서 이렇게 열심히 나옵니다. Chúng ta trước tiên chúng ta phải thực hiện đời sống đức tin, rồi dần dần sau đó chúng ta mới có thể chăm chỉ được. 그래서 이제 결론적으로 Thế nên kết luận ạ, 우리는 정말 하나님을 사랑하는 사람이 돼야 됩니다. chúng ta phải trở thành người có tình yêu thương lên Đức Chúa Trời. 말씀을 사랑하는 사람이 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành người có tấm lòng yêu thương lên lời của Chúa. 더 큰 그 사랑을 사모하십시오. Chúng ta phải trở thành người có tấm lòng khao khát đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 말씀을 사모하십시오. Phải trở thành người có tấm lòng khao khát đến lời của Chúa. 그게 제일입니다. Cái đó chính là điều cao trọng hơn cả. 그래서 오늘 드릴 말씀이 많은데요. Ngày hôm nay thì tôi chia sẻ cũng khá là nhiều ạ. 다음 시간 이어서 말씀 좀 드리겠습니다. Tuần sau thì tôi sẽ tiếp tục chia sẻ. 그래서 아직 안 끝났습니다. Bây giờ vẫn chưa kết thúc đâu ạ. 책 덮으신 분들 계신데. đã có người gấp sách rồi ạ. 그래서 이제 우리의 신앙생활 가운데 정말 이 사랑을 알고 정말 이 사랑 가운데 사랑 안에서 정말 우리가 서로 사랑하며 이렇게 살아갔으면 좋겠습니다. Thế nên chúng ta thực hiện đời sống đức tin, chúng ta biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời và chúng ta yêu thương lẫn nhau, điều đó thật là tốt. 그 사랑은 말씀으로 이제 나타나잖아요. Và thông qua lời tình yêu thương thì ngôi lời của Đức Chúa Trời sẽ được xuất hiện. 하나님의 사랑이 말씀으로 우리에게 주어지잖아요. 하나님의 사랑은 말씀으로 우리에게 주십니다. Đức Chúa Trời thì thông qua ngôi lời của Ngài đã ban tình yêu thương đến cho chúng ta. 이 말씀은 사랑입니다. Vì thế chúng ta phải yêu thương lời của Đức Chúa Trời. 이 말씀을 사랑하는 사람이에요. Những người mà biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì cũng sẽ yêu thương lời của Đức Chúa Trời. 우리가 이 말씀 안에서 정말 이렇게 살아갈 때 정말 하나님이 가장 좋은 길을 보여주십니다. Và chúng ta sống ở trong tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ cho chúng ta được con đường tuyệt vời hơn nữa. 그러므로 우리는 이 말씀을 읽고 듣고 배우는 시간을 가장 소중하게 생각하셔야 됩니다. Thế nên chúng ta phải nghĩ rằng cái thời gian mà chúng ta đọc về lời của Chúa, lắng nghe lời của Chúa và học về lời của Chúa là cái thời gian quan trọng nhất. 우리의 신앙생활은 쉽고
편하고 가볍습니다. Chỉ có như thế thì đời sống đức tin của chúng ta mới trở nên dễ dàng, mới có thể trở nên mềm mỏng hơn. 이 사랑 안에만 있으면 돼요. Chúng ta chỉ cần ở trong tình yêu thương này mà thôi. 믿음, 소망, 사랑 그 세 가지는 항상 있을 것인데 그 중에 제일은 사랑이라. Đức tin, niềm hy vọng và tình yêu thương luôn luôn có ba điều này, nhưng cao trọng hơn cả đó chính là tình yêu thương. 자, 우리 함께 Chúng ta 기도드리시겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사드립니다. Chúng con rất là cảm ơn nhân Đức Chúa Trời. 우리를 사랑하시고 또 우리의 죄를 예수님의 피로 영원히 용서해 주신 것을 감사드립니다. Chúng con rất là cảm ơn Đức Chúa Trời bởi vì Ngài đã yêu thương chúng con và bởi huyết của Đức Chúa Giêsu mà tội lỗi của chúng con đã được tha thứ đời. 오늘 이 시간 우리에게 이 말씀들을 주신 것을 감사드립니다. Chúng con cảm ơn Đức Chúa Trời bởi vì thời gian ngày hôm nay Ngài đã ban ngôi lời của Ngài đến cho chúng con. 우리가 이 말씀을 듣고 행하는 자가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa giúp đỡ để chúng con lắng nghe lời của Ngài và chúng con trở thành người có thể hành động theo lời của Chúa. 우리 안에 연약한 자, 병든 자, 정말 힘들어하는 분들이 계신다면 이 말씀으로 위로해 주시고 그 어려움들을 풀어 주시기를 간절히 기도드립니다. Ở trong chúng con thì vẫn có những người yếu ớt, những người mang bệnh và những người có tấm lòng yếu ớt. Nguyện xin Chúa giúp đỡ, ban sức mạnh và giải quyết để cho những người đó có thể giải quyết được khó khăn của bản thân mình. 우리의 연약함을 붙들어 주시고 또 힘을 주시고 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con là những người yếu ớt có được thêm sức mạnh. 우리가 하나님을 사랑하고 더욱 말씀을 가까이 하기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng chúng con có tình yêu thương lên Đức Chúa Trời và chúng con trở thành người luôn luôn ở gần bên Đức Chúa Trời. 그리고 오래 참고 온유하며 겸손한 사람이 될 수 있기를 간절히 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện khao khát chúng con trở thành người có sự nhẫn nhịn, nhu mì và có tình yêu thương. 하나님 Nguyện 도와주시옵소서. xin Chúa giúp đỡ chúng con. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.